Nhìn chàng trai tài phiệt này mà xem, về cách đối nhân xử thế và lắm tiền nhiều của. Đi ăn cùng cô gái lần đầu gặp mặt đã liền lấy ra vòng cổ đính đầy kim cương tặng cho cô ấy mà không nghĩ ngợi gì nhiều. Ngay sau đó liền nói ra những lời mật ngọt cùng gương mặt đầy sự lạnh lùng từ mình, sau đó ân cần đeo vòng cổ cho cô gái. Mà mọi việc anh ta làm là chỉ để ra rẻ với các phóng viên ngồi bàn bên cạnh. Ngay khi các tay phóng viên rời đi thì anh cũng cởi bỏ lớp ngụy trang giả tạo đó, cùng gương mặt căng cực ném vỡ chiếc ly trước mặt mình nhằm đuổi cô gái kia đi. Sinh ra trong một gia đình ba đời nghèo khó nên cô gái này phải nai lưng ra đi làm thuê, nhưng đã tam tai thì thường hay đi kèm thái tuế. Ngay trong ngày đầu tiên đi làm cô đã gặp phải chuyện mà phải thốt lên ba chữ ôi con sông quê. Mặc dù làm nhân viên tiếp tân của một trung tâm thương mại sang xịn mịn, nhưng cô lại không có khả năng phân biệt đâu là khách VIP đâu là khách thường. Chiếc xe vừa mới đi qua chưa được bao lâu thấy hành động của cô lại quay đầu. Bên trong một cậu ấm vẫy tay gọi cô lại hỏi chuyện. Thấy vậy cô cũng vội chạy lại hỏi cậu công tử bột kia có gì căn dặn mình không. Cậu ấm ngông cuồng thắc mắc liệu cô có để mắt ở sau mông không mà không nhìn thấy cái biển số xe của anh. Sau khi chạy ra phía sau kiểm tra biển số xe cô nàng mới ngơ ngàng nhận ra đây là khách VIP của trung tâm thương mại. Trời ơi đúng là tai hại mà. Biết bản thân đã lầm đường lạc hướng cô vội xin lỗi rồi rít. Thế nhưng cậu công tử quái thai kia nào dễ dàng buông tha cho cô. Anh ta cho rằng cô đang rất là khinh thường anh bởi vì cô đã quên không làm động tác tay. Nghe tới đây cô nàng chợt đứng hình mất 50 giây. Sau khi lấy lại tinh thần cô vội mỉm cười rồi làm động tác tay theo những gì cậu ấm kia chỉ định. Cuối cùng cậu ấm kia cũng chịu buông tha cho cô. Thế nhưng kiếp nạn của cô vẫn còn chưa hết. Chiếc xe vừa mới đi khỏi cô đồng nghiệp báo đứng bên đã hét lớn. Sao trên đời lại có loại người hâm dở vậy trời. Biết người vừa mới bị chửi là mình cậu ấm kia cay con chim cú xuống xe tới tìm cô nhân viên để hỏi tội. Anh không nghe giải thích mà một mực cho rằng chính cô nàng tiếp tân anh vừa mới gặp là người thốt ra lời nói ngông cuồng đó. Thấy vậy cô đồng nghiệp báo vội chạy tới giải thích nhưng lại bị cậu ấm hất văng thật xa. Thân là một người luôn đứng ra bảo vệ chính nghĩa, tận mắt chứng kiến đồng nghiệp bị bắt nạt như vậy cô nàng tiếp tân liền mắng cậu ấm ngông cuồng kia xối xả. Đúng lúc này quản lý tòa nhà bỗng xuất hiện, biết tin nhân viên của mình lại làm loạn quản lý liền mang theo vẻ mặt căng như dây đàn chạy tới mắng cô tiếp tân té tát. Mắng xong ông ta lại bắt cô phải xin lỗi cậu ấm kia mặc cho cô chẳng làm gì sai. Lúc này cô mới biết cậu ấm mà cô vừa động phải không chỉ là khách VIP của tòa nhà này mà còn là con trai của chủ tịch tập đoàn. Anh ta chính là Su Ho, một cậu công tử tiếng tăm lẫy lừng trong giới nhà giàu. Thế nên nếu cô không giải quyết mọi chuyện đâu vào đó thì không chỉ cô mà ngay đến cả quản lý cùng công nhân viên ở đây đều có nguy cơ rơi vào tình trạng thất nghiệp. Bởi vì không muốn mọi người vì mình mà phải chịu thiệt nên cô nàng đành nuốt uất ức vào trong để xin lỗi cậu ấm. Thế nhưng cậu ấm kia vẫn không chịu buông tha cho cô. Anh cảm thấy cô chỉ xin lỗi suông như vậy thì chưa có đủ. Nghe anh nói vậy cô cũng chẳng biết phải làm gì. Lẽ nào anh muốn cô phải quỳ xuống van xin lại lục anh chắc? Nào ngờ ông quản lý nghe vậy thì bắt cô quỳ xuống xin lỗi thật. Bị dồn đến đường cùng cô nhân viên đành phải quỳ xuống van xin Su Ho tha thứ cho mình. Nhìn cô gái quỳ gối xuống đất, Su Ho nhận ra bản thân đã đi quá xa. Sau khi tự an ủi bản thân rằng mình có tiền mình có quyền, anh quay phất người bỏ đi. Thật ra Su Ho cũng không phải cậu ấm có thói ăn trên ngồi chốc chuyên bắt nạt người khác như những gì mọi người vừa thấy. Anh hành xử như vậy cũng vì có lý do riêng. Dạo gần đây vì muốn có thêm quyền lực nên cha anh ép anh phải liên hôn. Vị hôn phu được chỉ định sẵn của anh là tiểu thư Chê một cô tiểu thư mà anh không thích một chút nào. Thế nên ngày hôm nay Su Ho mới giận cá chém thớt như vậy. Nhưng mọi sóng gió vẫn chưa dừng lại ở đó. Cảnh tượng cô nhân viên đáng thương kia quỳ xuống xin lỗi Su Ho đã bị Giang Cư Mận quay lại rồi phát tán khắp các nền tảng xã hội. Vì Su Ho cũng thuộc dạng công tử nhà giàu nên chẳng mấy mà tin tức đã leo lên top 1 thịnh hành về độ phủ sóng. Sau khi tin tức được lan truyền khắp nơi, giá cổ phiếu của tập đoàn nhà Su Ho như một chiếc xe mất thắng tụt không phanh. Tối đó chủ tịch gọi Su Ho đến mắng anh như tát nước vào mặt. Ông dám khẳng định rằng Su Ho làm như vậy vì cảm thấy bất mãn với hôn ước mà ông đã định trước. Mặc dù bị bố mắng té tát nhưng Su Ho vẫn không dám hé răng nửa lời. Su Ho hứa anh sẽ giải quyết chuyện này nhanh nhất có thể cho ông bô lắc con mắt chơi. Nói rồi anh đích thân tới gặp mặt cô nhân viên đáng thương kia. Nhìn cái tác phong vừa thông minh vừa tinh tế lại còn rất kinh tế của anh là biết bố mẹ anh có điều kiện đến nhường nào. Vì muốn xoa dịu chuyện này nên anh trực tiếp đưa cho cô gái kia 2 cọc tiền. Cuộc sống khắc nghiệt khiến Su Ho nghĩ rằng chính cô nhân viên kia đã thuê người chụp ảnh rồi tung lên mạng xã hội để vòi tiền anh. Nhưng sự thật lại không phải như vậy. Dù nhà nghèo nhưng lúc nào cha mẹ nữ chính cũng dạy cô phải nghèo cho sạch rách cho thơm. Thế nên cô cảm thấy phát tởm khi thấy những hành động khinh người của Su Ho. Cô quỳ gối trước mặt anh không phải vì cô kính nể anh mà là vì cô không muốn liên lụy tới đồng nghiệp của mình. Đúng lúc này Su Ho bỗng cảm thấy đầu quay như đĩa hát. Sau một hồi lâu nôn lên nôn xuống anh lăn ra đất hôn mê bất tỉnh. Thấy vậy cô nhân viên liền chạy tới vỗ vào mặt anh vài cái chơi. Biết anh ngất thật chứ không phải giả vờ giả vịt, cô vội vàng đưa anh tới bệnh viện kiểm tra. Trong lúc loay hoay tìm điện thoại của Su Ho để liên lạc với gia đình anh, cô nhân viên bỗng thấy 2 tập tiền trong túi áo. Trước đó Su Ho tận tay đưa cô mà cô còn không thèm lấy chứ đừng nói là dăm ba cái trò ăn trộm ăn cắp. Nghĩ tới cái bản mặt khinh người của Su Ho, cô nhân viên tức giận nhét tiền vào túi áo anh rồi quay người rời đi mà chẳng nghĩ suy. Nhưng vừa đi được vài bước cô lại cảm thấy bất an trước những ánh mắt như diều hâu đang đi tìm mồi của những bệnh nhân giường bên. Vì không yên tâm khi để số tiền quá lớn ở lại đó nên cô đành giữ hộ anh. Tôi không thèm lấy tiền của anh làm gì đâu. Tôi chỉ cầm hộ anh vì sợ mất mà thôi. Khi Su Ho từ từ tỉnh lại từ cơn mê, bác sĩ bỗng báo cho anh biết một tin khiến anh khó mà chấp nhận được.
Mặc dù vẫn còn là thanh niên trai tráng sức dài vai rộng nhưng Su-ho đã mắc ung thư giai đoạn cuối. Kể cả nhà anh có nhiều tiền đến đâu, có cố gắng chạy chữa như thế nào thì anh cũng chỉ sống được nửa năm nữa là căng. Tin tức ập đến khiến Su-ho ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa. Su-ho vừa bước ra khỏi phòng chẩn đoán thì cô nhân viên kia lại đến để trả tiền. Đang tức cái mình mà cô còn đến làm phiền. Tầm này thì anh làm gì có tâm trạng để mà nói chuyện tiền với Nong. Nhưng Ji Hyun vẫn không lòng vòng mà mong muốn được trả lại tiền cho anh. Cô còn mải đi kiếm tiền chứ đâu rảnh rỗi mà giữ tiền cho anh mãi. Nhưng tới khi Ji Hyun lấy được tiền ra thì Su-ho cũng đã đi mất hút. Ngồi trên xe cuối cùng Su-ho cũng bật khóc thành tiếng. Lớp phòng thủ cuối cùng của anh cũng đã bị phá vỡ. Mang trong lòng biết bao suy nghĩ ngổn ngang nhưng lại chẳng có ai để mà tâm sự dày tâm sự mỏng. Anh trách ông trời thật lắm bất công. Vì sao một người vẫn còn trong độ tuổi lông bông như anh mà đã bị phán án tử? Mặc dù biết sinh lão bệnh tử là điều khó tránh nhưng với một người còn quá trẻ như Su-ho thì đây là một điều khó mà chấp nhận được. Cú sốc đến quá bất ngờ. Số ngày anh còn được tồn tại trên cõi đời này giờ đây chỉ có thể đếm trên đầu ngón tay. Nghĩ đến đây anh đau đớn, anh gục ngã. Thân là một trong những cậu ấm cô chiêu có tiếng nhất nhì Hàn Quốc, mỗi ngày Su-ho đều phải làm đi làm lại những chuyện vô cùng tẻ nhạt. Nào là ăn uống, nào là tiệc tùng, nào là đối nội đối ngoại. Ngay cả khi đón sinh nhật với vợ sắp cưới mà anh cũng không có chút không gian riêng tư. Một bên hai người ngồi ăn uống gượng gạo, một bên quản gia lấy ra một sợi dây chuyền 100 carat đưa anh để anh tặng vợ sắp cưới. Trước mặt cô vợ sắp cưới được cha mẹ định sẵn, Su-ho chỉ biết nhẹ nhàng nói ra những lời yêu thương giả tạo. Sau đó anh từ từ đi vòng ra phía sau đeo sợi dây chuyền lên cho cô. Thế nhưng Su-ho cư xử tinh tế như vậy cũng chỉ vì muốn che mắt đám phóng viên đang lén lút chụp ảnh từ phía xa. Tới khi cánh phóng viên thu dọn đồ đạc rời đi, Su-ho lập tức lộ ra bộ mặt thật của mình. Su-ho ném ly rượu xuống đất rồi quát tháo ầm ĩ đuổi Ji Hyun xôi xéo cho khuất mắt anh. Bên này Ji Hyun cũng đang đón sinh nhật cùng anh người yêu. Mặc dù có cùng ngày sinh nhưng cách thức đón sinh nhật của hai người lại hoàn toàn trái ngược. Mặc dù món quà sinh nhật của anh người yêu có hơi sơ sài nhưng Ji Hyun vẫn vô cùng vui vẻ nhận lấy. Trong bữa tiệc sinh nhật, Min Seok mong muốn hai người có thể trì hoãn ngày cưới để chuẩn bị cho một cuộc sống tốt đẹp hơn. Tuy có hơi bất ngờ nhưng Ji Hyun lương thiện vẫn vui vẻ đồng ý. Tối đó Chea bỗng nhận được một cuộc điện thoại bất ngờ của Su-ho. Đây là lần đầu tiên anh đích thân rủ cô tới nhà nên cô cũng vui vẻ đồng ý. Nhưng khi tới nơi, cảnh tượng trước mắt khiến Chea phải ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa. Người bước ra mở cửa cho cô không phải Su-ho mà là một người phụ nữ xa lạ. Mặc dù là liên hôn nhưng Chea vẫn thấy hơi ngứa nơi đỉnh đầu. Bước vào nhà, trước mắt Chea là một mớ hỗn độn. Su-ho đã say ngoác cần câu nằm bê bết trên giường. Chea biết rõ hai người kia mới làm gì trong căn nhà này. Nhìn cô gái ngà ngà say trước mặt, Chea bỗng cảm thấy bản thân đang bị sỉ nhục. Dù sao cô cũng là vợ sắp cưới của anh kia mà. Sao anh dám đi bóc bánh trả tiền rồi gọi cô tới chứng kiến? Mang theo nỗi thất vọng trào dâng, Chea từ từ đi đến hồ bơi. Người phụ nữ váy đỏ kia cũng đã nhìn ra sự bối rối dâng trào trong mắt Chea. Mặc dù cô biết cô có giải thích như thế nào thì Chea cũng không tin. Nhưng sự thật là hai người chưa có làm gì hết. Su-ho chỉ thuê cô tới đây để nâng chén tiêu sầu cùng anh mà thôi. Quả nhiên sự thật đúng là như vậy. Sau khi biết tin bản thân mắc bệnh nan y khó chữa, Su-ho mang theo tâm trạng buồn bã đã thuê một cô gái tới uống rượu giải sầu cùng mình. Cô gái váy đỏ còn cười nói chắc bạn trai của cô không muốn cưới cô thật rồi. Câu nói ấy đã đụng vào nỗi đau của Chea. Cô ta cầm túi xách đánh cô ấy tới tấp. Bởi vì cuộc hôn nhân thương mại của gia tộc nên Su-ho không có tình ý với cô ta. Vậy mà giờ ngay cả một con ả gái ngành hèn mọn cũng cười nhạo đó xem như là sự sỉ nhục với cô ấy. Tất nhiên cô ta không thể kìm nén cơn giận. Để nhận được tiền, cô gái váy đỏ đành im lặng chịu đựng. Nhưng Chea vẫn chưa hết giận, hống hách rút từ chiếc túi lấy một xấp tiền ném xuống hồ bơi, như thể muốn sỉ nhục cô gái váy đỏ. Nói xong cô ta tức giận rời đi. Khi cô ta đi đến hành lang thì thấy trên túi xách của mình dính đầy máu. Cô ta không suy nghĩ nhiều, thẳng tay vứt túi xách hàng hiệu vào thùng rác bên cạnh. Ở trong nhà, người phụ nữ váy đỏ im lặng lau khô nước mắt trên mặt. Cô ấy căn bản không dành bận tâm tới sự sỉ nhục vừa rồi, chỉ hoảng hốt chạy đến bể bơi rồi vươn tay vớt tiền nổi trên mặt hồ. Lúc này đột nhiên cảm thấy xê sẩm mặt mày, sau đó ngã cắm mặt xuống hồ bơi trước một không gian tĩnh lặng. Cô gái xấu số ấy tên là Ji Eun. Cô ấy vốn là một cô gái ngoan ngoãn, mặc dù gia cảnh nghèo khổ phải ngủ chung giường tầng với chị gái Ji Hyun. Chỉ vì chuyện ai sẽ dậy tắt đồng hồ báo thức mà cãi nhau với chị gái, nhưng chị gái vẫn rất yêu thương đứa em gái này. Sáng nào cũng nấu đủ các món ăn cho cô ấy. Nhưng ngặt nỗi cô ấy lại có một người mẹ đam mê cờ bạc, chẳng những thua hết tiền bạc trong nhà mà còn vay một khoản tiền lớn, chủ nợ 5 lần 7 lượt đến tận nhà đòi nợ. Cả gia đình đều sống nhờ số tiền lương ít ỏi của chị gái Ji Hyun. Lần này để gỡ vốn, người mẹ lấy mấy số tiền 10 triệu won mà Ji Hyun giữ hộ Su-ho. Và kết quả lại thua hết sạch, thấy căn nhà của gia đình mình sắp bị chủ nợ lấy mất. Để trả nợ giúp mẹ, Ji Eun vẫn đang đi học, đành phải làm thêm ở hộp đêm để kiếm tiền. Không ngờ lần đầu tiên đi làm may mắn đã không đến với cô. Cậu ấm nhà tài phiệt ngủ một giấc tỉnh, dậy thì thấy người phụ nữ mà mình gọi đến đêm qua giờ 7 nổi ba chìm trên hồ bơi nhà mình. Sau khi anh gọi 2 tiếng mà người phụ nữ trong hồ bơi vẫn không có động tĩnh, Su-ho chợt nhận thấy có gì đó là lạ, thế là anh lập tức nhảy xuống nước để vớt cô ấy lên. Nhưng mọi thứ đã quá trễ rồi, cô gái đã tắt thở từ lâu rồi. Lúc này Min Seok đang làm luật sư cho gia tộc tài phiệt. Min Seok đi theo cấp trên của mình đến đây, vừa thấy cảnh này anh ta nhận ra cô gái đó lại là em gái Ji Eun của bạn gái mình. Anh ta nhìn Su-ho bằng ánh mắt không thể tin nổi, nhưng tại vì đêm qua say rượu nên Su-ho hoàn toàn không rõ đã xảy ra chuyện gì.
Anh không thể hiểu nổi một người hôm qua vẫn đang yên đang lành, sao lại đột nhiên chớt trong nhà mình. Được tin tức, Ji Hyun chạy như bay đến nơi. Khi thấy thi thể của em gái cô ngã khuỵu xuống, bắt đầu gào khóc gào xé tim gan. Cô không thể ngờ được cô em gái mà mình yêu thương nhất lại đột ngột rời bỏ. Cô thấy Ji Hyun đau khổ, bạn trai Min Seok ở bên cạnh nhớ lại anh ta tìm được một cây bút của mình tại hiện trường xảy ra án mạng. Đó là cây bút mà lúc trước Chea đã lấy đi. Trong lòng anh ta đã đoán được điều gì đó nhưng anh ta không nói gì cả. Không lâu sau, thi thể của Ji Eun được cảnh sát đưa đi. Suho cũng bị đưa đến đồn cảnh sát để điều tra, nhưng rất nhanh sau đó anh lại được thả ra. Và đó chắc hẳn là sức mạnh của giới tài phiệt. Vừa về đến nhà anh đã bị bố tra khảo có thật là do con làm không? Con có làm hay không thì cũng đâu quan trọng, chẳng phải bố đã nghĩ như vậy rồi sao? Với tư cách là nhân chứng có mặt tại hiện trường đầu tiên, Min Seok và cấp trên của anh ta đều được chủ tịch gọi vào văn phòng hỏi họ nghĩ thế nào về vụ việc lần này. Dựa theo cây bút nhặt được ở hiện trường, Min Seok đã đoán được vụ việc này có liên quan đến Chea. Như đối mặt với nghi vấn của chủ tịch, anh ta lại nói rằng mình tìm thấy vết thương trên đầu của cô gái nạn nhân. Có lẽ trong lúc say rượu, Suho đã đánh lên đầu cô ấy. Cô gái bất cẩn ngã xuống hồ bơi rồi chết đuối. Còn Suho có lẽ sau khi tỉnh rượu đã quên mất hành vi của mình. Nghe xong suy đoán của Min Seok, chủ tịch lấy ra 2 tấm cassette bảo hai người hãy mau chóng giải quyết vụ này, rồi muốn điền con số nào cũng được. Sau đó Min Seok đi tìm Chea lấy ra cây bút mà mình nhặt được ở hiện trường, hỏi có phải cô ta đã đến hiện trường xảy ra án mạng không. Nhưng Chea kiên quyết phủ nhận. Min Seok bèn nói với Chea rằng anh ta chỉ muốn biết tối hôm ấy đã xảy ra chuyện gì. Nhưng Chea lại nói thứ này dù anh giao cho chủ tịch hay là giao cho cảnh sát thì cũng tùy anh, bởi vì chuyện này không liên quan đến tôi. Sau khi trở về, Min Seok nhớ lại lời nói của chủ tịch, một bên là bạn gái đã yêu nhau nhiều năm của mình, một bên là một khoản tiền kếch xù ngay trong tầm tay. Anh ta sẽ lựa chọn như thế nào đây? Bạn đã từng thấy người phụ nữ nào đáng thương cỡ này chưa? Em gái đang tuổi đi học thì lại không may qua đời. Đã thế người mẹ vì trốn chủ nợ mà còn chẳng thấy mặt mũi trong lễ tang của con gái mình. Thê thảm hơn nữa là cô ấy không có tiền để chôn cất em gái. Còn bạn trai Min Seok đã yêu nhau nhiều năm với cô, chứng kiến tất cả mọi chuyện thì quyết định rời đi. Sau đó anh ta lại đi tìm vợ chưa cưới Chea của Suho. Anh ta nói với Chea là mình đã đi xem camera theo dõi. Ngay sau khi phát hiện vụ án, thấy đêm hôm đó cô ta đã vào phòng của Suho. Sau đó anh ta lấy ra một chiếc USB, nói rằng bộ nhớ ban đầu của camera đã bị xóa. Đây là đoạn video duy nhất còn tồn tại trước mặt. Bằng chứng thép ấy, Chea không thể không thừa nhận đêm hôm đó cô ta đã từng đến hiện trường xảy ra vụ án. Hơn nữa còn đánh vào đầu Ji Eun. Lúc này Min Seok đã hoàn toàn nhận biết vấn đề trước mắt. Rõ ràng Ji Eun bị Chea gián tiếp hại chết. Chea bất lực hỏi Min Seok nên làm thế nào. Min Seok nói với cô ta rằng mình sẽ xử lý mọi chuyện, hơn nữa còn giao đoạn video duy nhất đó cho cô ta. Không lâu sau, anh ta đi tìm Ji Hyun, nhưng anh ta lại nói với Ji Hyun rằng Ji Eun ở khách sạn một mình, không ai đi cùng em ấy cả trong đồn cảnh sát. Khi cảnh sát hỏi Suho tối hôm đó có người khác đến đó không, Suho nhớ lại mình đã từng gọi điện cho Chea gọi cô ta đến nhà mình để nói rằng mình sẽ không kết hôn với cô ta. Nhưng anh lại nói dối với cảnh sát tôi không nhớ nữa. Sau đó anh đi tìm Chea hỏi cô ta tối hôm đó sau khi nhận được điện thoại thì có đến nhà anh không. Chea giả vờ bình tĩnh nói với Suho tôi không đến đó. Lúc ấy tôi đang ở bên cạnh một người đàn ông khác. Thật không? Anh tưởng tôi là loại người mà anh thích gọi thì gọi, thích đuổi thì đuổi hả? Nghe câu trả lời của Chea, Suho không có lời nào để nói. Dù sao thì trước kia anh vẫn luôn có thái độ không thân thiện với cô ta. Sau đó thư ký đưa cho anh tư liệu di chúc của Ji Eun mà họ đã âm thầm điều tra. Suho mắng thư ký tự tiện làm việc rồi vo tư liệu thành một cục giấy. Khi thư ký rời đi, anh mới mở cục giấy đó ra, bất ngờ lại thấy người phụ nữ mà anh rất quen thuộc. Anh không ngờ Ji Eun lại là em gái của người phụ nữ ấy. Hôm sau, Ji Hyun nhận được thông báo từ đồn cảnh sát nói rằng em gái cô tự chìm sâu sau khi say rượu. Cô hoàn toàn không tin kết quả điều tra ấy. Làm gì có chuyện em gái tôi tự dừng cuộc chơi đời mình, bây giờ các anh dừng việc điều tra thì còn ra thể thống gì nữa. Lúc này cảnh sát lấy di động của em gái nói với Ji Hyun rằng Ji Eun đã để lại di chúc trước khi chết, thì ra là một tin nhắn đã được viết sẵn nhưng chưa gửi đi. Cái này sao có thể coi là di chúc? Cô van xin cảnh sát hãy điều tra một lần nữa, nhưng cảnh sát chỉ biết khuyên cô hãy bình tĩnh. Lúc này cảnh sát trưởng đi ngang qua, Ji Hyun cứ như bắt được phao cứu sinh. Cô đau khổ van nài ông ta đừng dừng điều tra vụ án của em gái, thậm chí còn quỳ xuống van xin cảnh sát trưởng. Nào ngờ cảnh sát trưởng lại hờ hững hất tay cô ra, dẫn một đám người đi ngang qua trước mặt cô. Cảnh tượng ấy đều lọt hết vào mắt Suho. Nhìn Ji Hyun ngồi bệt dưới đất khóc lóc đau khổ, anh chợt nhớ hồi bé lúc mẹ qua đời, anh cũng từng tuyệt vọng như vậy. Anh muốn biết chân tướng, muốn biết rốt cuộc có phải mình đã sát hại Ji Eun hay không. Không còn cách nào khác, Ji Hyun đành phải đi tìm Min Seok nhờ anh ta điều tra nguyên nhân cái chết của em gái giúp mình. Cô không tin em gái sẽ tự lên bàn thờ ngắm gà hỏa thân, nhưng Min Seok lại nói với cô rằng Ji Eun thực sự đã tự làm như vậy. Hơn nữa còn đưa một tấm danh thiếp cho cô, nói rằng cô cứ đi tìm người này thì sẽ biết chân tướng. Ji Hyun tìm đến gã tóc vàng Kang In Bell theo địa chỉ trên danh thiếp. Gã tóc vàng nói với cô em gái cô đã làm gái ngành ở chỗ gã ta được mấy năm rồi. Mỗi lần nhà cô cần tiền thì cô ấy đều đến đây. Hơn nữa gã ta còn kể Ji Eun thường xuyên nói bởi vì áp lực gia đình nên muốn được sống nhẹ nhõm hơn. Ji Hyun buồn bã quay về lễ tang của em gái.
Nhân viên nhà tang lễ nói với cô vừa rồi có một người đàn ông đã đến đây trả tiền an táng rồi. Ji Hyun vội vàng đuổi theo, cô cứ nghĩ đó là bạn trai Min Seok nhưng lại không thấy bóng dáng anh ta đâu hết. Mà lúc này Su Ho đang trốn trong một góc nhìn cô gái đáng thương ấy. Người trả tiền an táng cho em gái cô chính là anh. Ji Hyun lại lấy điện thoại gọi cho Min Seok. Min Seok cố ý không bắt máy. Ji Hyun không biết rằng lúc này anh ta đang đưa tấm séc đã viết số tiền cho chủ tịch. Thấy con số trên tấm séc, chủ tịch rất kinh ngạc bởi vì Min Seok viết là 10 tỷ won với vẻ mặt không hề có chút liêm sĩ nào. Nam chính nằm thả hồn trong bồn tắm, tuy rằng dưới sự sắp xếp của bố nên cái chết của Ji Eun được coi là tự dừng cuộc chơi, nhưng Su Ho vẫn không tài nào biết được mình có thật sự xiên người con gái ấy hay không. Anh vẫn âm thầm quan sát mọi hành vi cử chỉ của Ji Hyun. Mỗi khi thấy dáng vẻ gào khóc như cào xé tim gan của Ji Hyun, cảm giác tội lỗi trong lòng anh sẽ càng ngày càng mãnh liệt. Su Ho biết mình không còn nhiều thời gian, bèn đến trước bia mộ của mẹ. Có lẽ vì sự lương thiện ẩn giấu sâu trong nội tâm, anh cảm thấy mình nhất định phải điều tra rõ vụ việc này. Thế là anh đi tìm những người chuyên nghiệp. Bắt đầu từ bây giờ tôi muốn khôi phục nguyên vẹn bộ nhớ đã bị xóa của camera theo dõi. Thước phim được hồi phục, vẫn không có bất cứ phát hiện gì cả. Nhưng anh không biết rằng thực ra đây đều là sự sắp xếp của Min Seok. Anh ta còn giả vờ giả vịt nói mình sẽ giới thiệu một chuyên gia cho Su Ho để giúp anh khôi phục đoạn camera đó. Chuyên gia này đã bị mua chuộc từ lâu rồi, kể cả gã tóc vàng mà lần trước Ji Hyun đi tìm cũng do anh ta sắp đặt. Thậm chí phần di chúc không biết ai giả tạo trên di động của Ji Eun mà cảnh sát nắm giữ, cũng do một tay Min Seok tạo dựng hết. Lúc này đoạn video duy nhất được anh ta copy lại đã bị chê ném xuống biển. Ji Hyun không tin rằng em gái mình sẽ tự dừng cuộc chơi. Sau một hồi đắn đo cô quyết định khám nghiệm thi thể của em gái. Nhưng cô vừa cúp điện thoại của cảnh sát thì Min Seok đã nhận được tin mà vẻ mặt anh ta lại không hề lo sợ. Thi thể của em gái bị cảnh sát đưa đi. Ji Hyun đau khổ ngồi bệt dưới mưa. Cô nào biết rằng kẻ đứng đằng sau thao túng mọi thứ lại là bạn trai Min Seok đã yêu nhau 6 năm của mình. Ji Hyun tận mắt chứng kiến pháp y mổ thi thể của em gái. Cô cố nén nước mắt rồi kìm nén nỗi sợ hãi và áy náy trong lòng để chờ kết quả. Cuối cùng cũng có kết quả khám nghiệm, nhưng kết luận của pháp y khiến Ji Hyun không thể chấp nhận được kết quả khám nghiệm. Tử chi cho thấy phần đầu bị tổn thương, em gái cô chết vì say rượu và chìm xuống nước. Rõ ràng đây là kết quả đã bị Min Seok điều khiển, mặc dù không thể tin vào kết quả ấy, nhưng Ji Hyun đành phải bất đắc dĩ chấp nhận sự thật, vì không thể làm gì khi bản thân cô không thể chống lại sức mạnh đồng tiền. Sau khi hỏa thiêu thi thể của em gái, Ji Hyun mất hồn mất vía về nhà một mình, nhưng lại thấy một người đàn ông trung niên đang nấu mì trong nhà. Người đàn ông nói với Ji Hyun, mẹ cô đã dùng căn nhà này gắn nợ cho ông ta. Nhìn thấy giấy tờ trong tay người đàn ông, Ji Hyun không thể tin nổi. Mẹ mình chẳng những nợ một khoản tiền khổng lồ, đến cả tang lễ của con gái cũng không có mặt, mà bây giờ còn gắn nợ cả căn nhà của họ. Khi cô dọn dẹp hành lý chuẩn bị rời đi, cô bỗng thấy món quà mà lúc trước em gái định tặng cho mình. Chị chúc mừng sinh nhật chị nhé, em xin lỗi vì đã nói muộn, em yêu chị nhiều lắm. Cảm xúc trong lòng nữ chính lúc này vô cùng hỗn độn. Nhưng khi Ji Hyun sắp rời đi thì người đàn ông lại chặn trước cửa, thậm chí còn lộ ra vẻ mặt hèn hạ. Kết quả sau khi bị Ji Hyun đá một cú đau điếng, ông ta vẫn tiếp tục đuổi theo Ji Hyun. Sau đó Su Ho bất chợt xuất hiện cản đường ông ta. Ji Hyun không còn nơi nào để đi nên đành phải ngồi bên lề đường ngắm món quà sinh nhật mà em gái tặng mình. Quãng thời gian tươi đẹp trong quá khứ dường như vẫn còn ở ngay hôm qua. Cuối cùng cô cũng nở nụ cười đã lâu không thấy, nhưng cười một tí thì nước mắt lại chảy lúc nào chẳng hay. Su Ho không yên lòng nên vẫn luôn ngồi trong xe im lặng dõi theo cô. Ji Hyun bước đi một mình trong mưa để mặc cho nước mưa làm ướt mặt mình. Thế giới bao la như vậy nhưng cô lại không biết mình nên đi đâu. Dòng xe chạy như bay lướt qua bên người cô. Cái chết của em gái lại còn đó là sự trốn chạy của mẹ nợ nần bắt kèo Barca. Su Ho nhận thấy điều bất thường nên vội vã xuống xe. Anh băng qua dòng xe tấp nập rồi ôm Ji Hyun vào lòng. Sau đó anh tức giận nói cô chán sống rồi à, sao lại đứng thử người ở chỗ này được hả? Tôi cũng không biết nữa, không biết liệu tôi còn muốn sống nữa không. Người muốn chết thì không chết được, người muốn sống lại không còn nhiều thời gian. Mưa càng ngày càng lớn, cứ như thể ông trời đang khóc thương cho hai người trẻ tuổi có vận mệnh đau thấu tâm can này. Ánh mắt Su Ho trở nên êm dịu. Anh cảm thấy mình chỉ còn một thời gian ngắn để sống thôi, nên mình phải trông chừng cô gái trước mắt này thật chu đáo. Ji Hyun vô cùng thắc mắc trước sự quan tâm bất thình lình của anh. Tất nhiên Su Ho không thể nói cho Ji Hyun biết suy nghĩ thật lòng của mình. Thế là anh kiếm một cái cớ và bảo cô trả 10 triệu won cho anh. Tôi cần số tiền đó, dù có thế nào thì chắc chắn tôi sẽ trả lại số tiền đó cho anh. Anh đừng lo lắng quá. Trông cô thế này thì sao tôi không lo lắng cho được. Thế là sau đó Ji Hyun bị Su Ho kéo lên xe. Thực ra anh đang lo Ji Hyun trong trạng thái này sẽ làm chuyện ngốc nghếch nào đó. Mà lúc này Su Ho không hề biết một rắc rối lớn nhằm vào anh đang được chuẩn bị. Người đàn ông này là cậu cả Chon Su Chun của gia tộc Tài Phiệt. Su Chun đồng thời cũng là người anh trai giành quyền thừa kế với Su Ho. Khi biết Su Ho có khả năng đã sát hại Ji-eun, anh ta triệu tập rất nhiều bên truyền thông chuẩn bị tiết lộ tin tức này, quyết tâm phải đạp người em trai cùng cha khác mẹ xuống bùn lầy. Lúc này Min Seok ngăn cản anh ta, hy vọng anh ta hãy suy nghĩ lại nên nói gì trước mặt cánh phóng viên. Bởi vì Min Seok biết rõ chân tướng sự việc, nếu chuyện này bị tiết lộ cho cánh truyền thông thì sẽ bất lợi đối với anh ta. Sau khi biết tin Chea cũng đến đây, cô ta lôi chuyện Chon Su Chun đã mượn thân phận của người khác, âm thầm thu mua cổ phần của công ty để đe dọa anh ta.
Anh lựa chọn đi, anh muốn chớt chùm hay là cả đám đều sống. Nhưng Su Chun lại thờ ơ trước lời đe dọa của cô ta. Tôi muốn chớt đấy, để chúng ta cùng nhau chớt xem sao nhé. Sau khi biết tin này, Su Ho bảo Ji Hyun ngồi trong xe, còn mình thì xuất hiện tại hiện trường buổi họp báo. Hai anh em gặp nhau, bầu không khí thoáng chốc trở nên căng thẳng. Su Ho hỏi rốt cuộc anh trai muốn làm gì. Su Chun không thèm che giấu mà nói thẳng chuyển 50% cổ phần trên danh nghĩa của cậu cho tôi. Tôi sẽ che giấu bí mật cho cậu mãi mãi. Tất cả mọi người đều căng thẳng nhìn Su Ho. Su Ho bật cười rồi nói với anh ta được thôi. Vậy thì cứ tiết lộ hết đi, đối với một người sắp chết thì còn điều gì phải sợ hãi nữa. Sau đó anh đứng luôn trên sân khấu định nói ra sự thật trước phóng viên. Nhưng lúc này Ji Hyun lại bước vào trong hội trường. Su Ho vốn đang bừng bừng khí thế không sợ hãi lập tức trở nên rụt rè. Mà Min Seok đang ở hội trường cũng chú ý tới Ji Hyun. Su Ho nhìn Ji Hyun đang nhìn mình, anh nhớ lại tiếng gào khóc xé lòng của Ji Hyun. Cùng với nét mặt bất lực và tuyệt vọng ấy, những lời đã tới bên miệng lập tức bị nuốt lại. Anh mấp máy miệng mấy lần mà vẫn không có can đảm nói ra sự thật. Hành động của anh đã chọc giận người anh trai Su Chun. Anh ta bất chấp đang có rất nhiều phóng viên tại hiện trường xông thẳng lên trước, kéo Su Ho xuống sân khấu rồi đẩy anh ngã xuống đất. Các phóng viên ở hiện trường giơ máy ảnh kéo tới, ai cũng muốn chụp ảnh hai anh em nhà giàu lao vào đánh nhau. Ji Hyun và Chea bị đám đông đẩy ngã xuống đất, nhưng Min Seok là bạn trai của Ji Hyun lại chọn ở bên cạnh bảo vệ Chea. Cùng lúc đó Su Ho đi ra khỏi hội trường dưới sự truy hỏi gắt gao của phóng viên. Anh lên xe rồi hốt hoảng rời đi. Không lâu sau đó chủ tịch biết được tất cả hành vi của con trai cả, liền nổi trận lôi đình giơ ly rượu trong tay lên ném mạnh về phía anh ta. Nhưng ly rượu lại bất ngờ đập trúng đầu Min Seok, máu không ngừng chảy xuống. Nhưng anh ta chỉ có thể im lặng chịu đựng. Su Ho đi tìm Ji Hyun cẩn thận giúp cô băng bó vết chảy xước rồi dẫn cô tới nhà hàng riêng của mình. Không biết Ji Hyun đã nhịn ăn cả ngày nhưng lại không biết khẩu vị của cô. Thế là gọi cho cô cả một bàn ăn thịnh soạn. Nhìn thấy Ji Hyun chẳng hứng thú gì với đồ ăn, Su Ho bèn gọi bếp trưởng tới, nấu lại hết rồi mang ra đây cho tôi. Đâu cần phải vậy đâu, không cần đâu bếp trưởng, đồ ăn ngon lắm ạ. Hóa ra đây chính là sự bá đạo của con nhà giàu. Rõ ràng muốn Ji Hyun ăn nhiều hơn nhưng lại ra vẻ như mình là một người ngang ngược hống hách. Sau đó Su Ho lại nhân lúc Ji Hyun đang ngủ chu đáo đắp chăn cho cô. Nhưng ngày hôm sau anh lại tiếp tục bày ra dáng vẻ con quý tử, tự cao tự đại, rồi ép Ji Hyun ký vào tờ giấy cam đoan sẽ trả 10 triệu won kia. Mà mục đích Su Ho làm như vậy là vì để có thể biết được mọi hành động của Ji Hyun. Sau đó anh lại tới nhà Ji Hyun giúp mẹ cô trả hết nợ rồi chuộc lại nhà cho họ. Và cũng nghe được tin tức của mẹ Ji Hyun qua lời kể của người đàn ông trung niên. Sau đó Su Ho đi tìm Min Seok nhường cái danh người tốt này cho anh ta. Chính vì vậy nên Ji Hyun mới đến gặp người bạn trai chẳng bao giờ xuất hiện khi cô gặp khó khăn này. Lúc này trong mắt Min Seok đã không còn tình cảm người mà mình đã từng yêu tha thiết nữa rồi. Giờ đây người trước mặt căn bản chỉ là kẻ xa lạ với anh ta. Khi gặp lại nhau không còn nói lời ngon tiếng ngọt nữa. Anh ta chở Ji Hyun đến nơi giam giữ mẹ cô, rồi nói với cô rằng mẹ cô bị giam ở đây vì tội lừa đảo. Bây giờ nợ đã được trả hết, nhà cũng chuộc lại rồi. Đợi lát nữa là có thể đi gặp mẹ cô. Khi Ji Hyun hỏi anh ta lấy đâu ra nhiều tiền như vậy để trả nợ cho mẹ cô, thì anh ta lại hờ hững nói chia tay. Trên đời này lời khó nói ra nhất giữa hai người yêu nhau chính là lời chia tay. Ấy thế mà mối tình dòng dã 6 năm lại có thể dễ dàng nói ra như thế. Ji Hyun không cam lòng hỏi Min Seok tình cảm bắt đầu thay đổi từ khi nào. Nhưng Min Seok hoàn toàn không muốn giải thích mà lên xe bỏ đi. Em gái qua đời bạn trai vô tình vứt bỏ. Cuối cùng nước mắt Ji Hyun rơi không ngừng, mà cảnh này bị Su Ho ngồi trong xe cách đó xa xa nhìn thấy. Người mẹ này vừa bước ra khỏi nhà tù đã nghe con gái cả của mình kể cho tin dữ rằng đứa con gái thứ hai của bà đã chết thảm. Nhìn hũ cho cốt của Ji-eun, người mẹ không cầm được mà rơi nước mắt hối hận. Bà không thể nào tin được mình chỉ bị nhốt trong nhà tù mấy ngày mà đứa con gái út đã rời xa mình mãi mãi. Bà trách móc Ji Hyun tại sao lại tổ chức tang lễ qua loa như vậy. Ji Hyun sụp đổ đành phải nói cho mẹ biết. Thật ra lúc còn sống Ji-eun vì trả nợ giúp bà mà đi làm ở trung tâm giới thiệu việc làm bất hợp pháp. Vì vậy nên mới mất mạng. Người mẹ tỏ ra không thể tin được. Bà ấy nhặt túi xách lên rồi xoay người vội vàng rời đi. Sau đó bà ấy đi tìm người đàn ông trung niên lúc trước cho mình vay tiền, rồi tức giận giơ túi xách lên đánh ông ta tới tấp. Hóa ra lúc trước Tae Sung từng nói với người mẹ rằng nếu cần tiền thì đưa Ji-eun tới chỗ đó làm việc. Lúc đó người mẹ chỉ tưởng là ông ta nói đùa thôi, không ngờ con gái sẽ thật sự bị đưa đến chỗ đó để kiếm tiền trả nợ thay mình. Nhưng Tae Sung lại bảo những việc này có còn quan trọng nữa không? Việc quan trọng nhất hiện giờ là điều tra rõ nguyên nhân cái chết của Ji-eun. Xem ra vụ con gái bà ấy mất mạng không hề đơn giản chút nào. Rõ ràng Tae Sung biết điều gì đó để nhanh chóng điều tra rõ nguyên nhân cái chết của con gái. Người mẹ hạ mình để nịnh bợ Tae Sung, nhưng ông ta lại là một kẻ vô cùng gian xảo, không chịu nhắc tới lời nào về chuyện của Ji-eun. Nhưng người mẹ lại cảm thấy có lẽ ông ta đang nắm giữ bằng chứng nào đó. Ở nơi khác, Ji Hyun đang làm việc thì nhận được thông báo từ giám đốc bảo cô đi tiếp khách VIP. Khi cô xách túi lớn, túi nhỏ giúp cô gái nhà giàu đi tới bên cạnh bạn trai của cô ta, thì phát hiện người đàn ông kia chính là Min Seok vừa mới chia tay với mình không lâu trước đây. Đúng là oan gia ngõ hẹp, hôm trước vừa chia tay cô bạn gái yêu nhau 6 năm, ngay hôm sau đã tay trong tay với một tiểu thư đài cát. Cuối cùng Ji Hyun cũng biết được lý do tên khốn này một mực đòi chia tay chia chân với mình. Chea chọn một chiếc áo vest đắt tiền cho Min Seok. Cuối cùng Ji Hyun cũng lên tiếng.
Dáng người của quý ông này hơi gầy, có lẽ Phong ôm sẽ hợp với anh ấy hơn đấy ạ. Chea quay đầu sang nhìn Ji Hyun vừa lên tiếng, cô ta đột nhiên cảm thấy cô nhân viên phục vụ này hơi quen mặt, nhưng lại không nhớ ra là đã từng gặp ở đâu. Thôi được lấy cái này cho tôi nhé. Nhân lúc Chea đi nhà vệ sinh, Min Seok vừa định giải thích với Ji Hyun thì bị cô ngắt lời. Việc này anh đừng lo, tôi sẽ giả vờ không quen biết anh. Chea từ nhà vệ sinh quay lại thì thấy chồng chưa cưới Suho của mình cũng đang ở cửa hàng. Cô ta vội vàng kéo Min Seok định đi nhưng Ji Hyun theo sau. Vì cầm quá nhiều đồ nên bất cẩn ngã sấp xuống. Suho đúng lúc đi ngang qua lại nhìn thấy cảnh này. Sau khi nói kháy vài câu, Suho lấy cớ cần nhân viên rồi kéo Ji Hyun đi, để lại Chea với vẻ mặt đầy nghi ngờ. Lúc này cô ta mới nhớ ra người phụ nữ vừa rồi chính là người nhà của cô gái mà cô ta hại chớt đã xuất hiện trong buổi họp báo ngày hôm đó. Min Seok trở lại công ty đang làm việc thì nhận được một bó hoa tươi và một hộp quà. Lúc mở hộp ra bên trong là một chiếc USB. Nội dung trong USB khiến người luôn bình tĩnh như Min Seok cũng phải sợ đến mức toát mồ hôi lạnh. Đó là video vào ngày Ji Eun xảy ra chuyện. Đúng lúc này anh ta nhận được một cuộc điện thoại. Người bí ẩn nói mình đã biết chuyện Min Seok che đậy vụ án kia và đe dọa anh ta phải làm theo lời mình. Min Seok đi theo chỉ dẫn trong cuộc gọi ra tới cửa thì nhìn thấy một người đàn ông ra hiệu cho anh ta lên xe. Người đàn ông này chính là chủ nợ Tae Sung của mẹ Ji Hyun. Hóa ra trước đó ông ta dùng danh nghĩa của Min Seok để trở thành nhân viên tự tay lắp camera giám sát ở bể bơi. Sau đó có được video lúc Chea đánh Ji Eun. Ông ta biết kẻ che giấu sự thật và được lợi từ chuyện này chính là Min Seok. Thế là bèn đến tìm anh ta và nói nếu như video đó bị lộ ra ngoài thì sẽ có rất nhiều người gặp rắc rối đấy. Có lẽ luật sư sẽ là người gặp rắc rối lớn nhất thì phải. Ngay cả Ji Hyun mà cậu cũng lừa cho được người bạn trai như cậu thật sự tệ quá đấy. Ông ta nói bây giờ Suho còn tưởng là mình rớt Ji Eun. Nếu không muốn để Suho và chủ tịch biết anh ta đang che giấu chuyện này thì phải tới đòi Chea 1 tỷ. Đồng thời còn hào phóng nói sau khi vụ này thành công sẽ cho anh ta 30%. Min Seok không còn lựa chọn nào khác đành phải đi chuẩn bị tiền. Ở bên phía Suho, anh lại đi gặp bác sĩ hỏi về bệnh tình của mình. Bác sĩ nói với anh hiện tại không có cách nào có thể tiếp tục kéo dài sự sống cho anh. Nghe thấy lời của bác sĩ, Suho không còn nổi nóng như lần trước nữa. Anh cười khổ rời khỏi bệnh viện. Anh quyết định không suy nghĩ thêm gì nữa. Trong khoảng thời gian ngắn ngủi còn lại anh sẽ sống hết mình vì bản thân. Lúc này Ji Hyun đến tìm anh vì cả thân phận lẫn địa vị của anh đều khiến người khác không dám khinh thường. Cô bèn cầu xin anh giúp cô điều tra chân tướng cái chết của em gái mình. Suho cũng không rõ mình thật lòng muốn bảo vệ cô gái trước mặt này hay chỉ đang áy náy với cô thôi. Cuối cùng anh quyết định không quan tâm tới chuyện của Ji Hyun nữa mà rời xa nơi này, tìm một nơi yên tĩnh để chữa lành và sống những ngày tháng còn lại của mình. Mẹ của Ji Hyun lại đến tìm Tae Sung, muốn nghe ông ta kể vài câu về chuyện của Ji Eun. Nhưng chỉ sau 3 cốc bia Tae Sung đã say đến bất tỉnh. Ji Hyun lo lắng cho mẹ nên tìm tới, đúng lúc này có tiếng đập cửa vang lên. Hai mẹ con Ji Hyun vội vàng trốn đằng sau bàn làm việc. Mấy tên côn đồ đi vào, tên cầm đầu cả đám chính là Kang In Beo, chỗ giới thiệu việc làm bất hợp pháp. Gã ta vừa bước vào đã đạp cho Tae Sung tỉnh lại. Bằng chứng ở đâu? Bằng chứng nào cơ, anh còn dám hỏi tôi bằng chứng nào á? Video quay Ji Eun ở bể bơi ngày hôm đó. Hai mẹ con Ji Hyun trốn sau bàn nghe rõ ràng cuộc đối thoại của họ. Bên phía Min Seok phiền phức nối đuôi nhau đến. Nhân viên lắp đặt camera trái phép đã tìm thấy anh ta, biết anh ta nhận được 10 tỷ nhờ sự kiện ở bể bơi mà mình không có gì hết. Tên này yêu cầu anh ta cho mình 1 tỷ, nếu không sẽ tiết lộ bộ mặt thật của Min Seok ra ngoài. Min Seok hết cách chỉ có thể mượn tiền Chea. Chea không hỏi nguyên nhân đã lập tức đồng ý với số tiền lẻ đó. Trải qua chuyện tối hôm đó, cô ta đang dần ỷ lại vào Min Seok, đồng thời cũng cảm kích anh ta vì đã giúp mình che giấu. Giữa sân bay tấp nập, bóng dáng của Suho trông vô cùng cô đơn. Anh nhìn xung quanh một lượt, biết rằng đây có thể là lần cuối cùng anh ghé thăm nơi này. Anh một mình bước tới cửa lên máy bay. Đúng lúc này Ji Hyun vô cùng lo lắng chạy tới ngăn cản Suho đang sắp sửa xuất ngoại. Tại sao cô lại tới đây? Giúp tôi với. Em gái tôi đã bị camera giám sát ghi lại ở bể bơi ngày hôm đó. Nghe Ji Hyun nhắc tới camera giám sát, Suho hơi do dự, bởi vì từ trước tới giờ anh vẫn không rõ rốt cuộc có phải mình hại Ji Eun hay không. Nhưng khi thông qua Ji Hyun, Suho biết được việc camera giám sát đã ghi lại cảnh ở bể bơi thì anh quyết định không đi nữa. Ban đầu anh cho rằng mình đã hại Ji Eun, hiện giờ anh chỉ muốn làm sáng tỏ thực hư chuyện đêm hôm đó. Để có thể hiểu rõ sự việc, Suho định bỏ ra 100 triệu để mua video đó. Sau đó không lâu, Tae Sung nhận được điện thoại của Suho. Vì tham lam nên ông ta báo giá 1 tỷ, nhưng sau đó ông ta lại liên hệ với Min Seok định bán video 2 lần. Ông ta hẹn cả hai người 11 giờ tối nay đến địa điểm mà ông ta gửi. Trong lúc Tae Sung đang chờ mong ôm được cả 2 tỷ từ Suho và Min Seok, thì mẹ Ji Hyun lặng lẽ đi theo sau. Sau khi bám theo một hồi, cuối cùng bà cũng tìm được nơi Tae Sung lẩn trốn. Vừa chạm mặt, bà đã hất xăng đã chuẩn bị trước lên người ông ta, đồng thời lấy bật lửa ra muốn đồng quy vu tận với ông ta. Tae Sung sợ đến nỗi toát mồ hôi lạnh, lập tức lấy chiếc USB ra rồi bắt đầu dụ dỗ. Tôi có kế hoạch rồi, hôm nay tôi định đi gặp người đã che đậy vụ án của Ji Eun. Tôi muốn người đó chính miệng nói ra. Tae Sung còn nói rằng ông ta làm những chuyện này đều vì Ji Eun. Nhưng mẹ Ji Hyun không biết rằng mục đích chuyến đi này của Tae Sung là để kiếm tiền. Ở một bên khác, Min Seok gian xảo hẹn ngày với Kang In Byeon. Anh ta hứa với gã ta rằng nếu có thể lấy được video từ trong tay Tae Sung thì sẽ cho gã ta 1 tỷ.
Tên tham lam này đề nghị giữ bí mật tuyệt đối, nếu không làm thì thôi mà đã làm thì phải làm cho xong. Tối đó Tae Sung đưa mẹ Ji Hyun cùng đi tới địa điểm giao dịch, thấy người giao dịch là bạn trai cũ của Ji Hyun. Mẹ Ji Hyun ngạc nhiên trợn tròn mắt, còn Min Seok thấy mẹ Ji Hyun đang ngồi trong xe thì vội vàng vẫy tay cho xe tải dừng lại. Nhưng đã quá trễ rồi, Kang In Beom đã lái xe tải lao về phía xe con, chiếc xe không chịu nổi áp lực nên đã nổ tung. Lúc này Kang In Beom đang bực bội không thôi, gã ta không ngờ chiếc xe con sẽ phát nổ. Vô cùng dầu dĩ vì còn chưa lấy được đoạn video giám sát, vì đó chính là thứ đáng giá 1 tỷ đấy. Còn Min Seok sau lưng gã ta thì lại mừng thầm. Chỉ cần người này biến mất thì chuyện này sẽ được đặt dấu chấm hết. Anh ta nhặt một cục gạch lên, nhân lúc tên côn đồ này không chú ý, Min Seok đập mạnh cục gạch vào đầu gã ta. Chỉ trong một thời gian ngắn mà nữ chính đã mất 2 người thân duy nhất của mình. Em gái làm việc ở hộp đêm để giúp mẹ trả nợ, sau đó bất hạnh qua đời, người mẹ mới ra tù. Muốn điều tra chuyện của em gái nên cũng gặp bất hạnh đả kích liên tục, khiến trái tim Ji Hyun chớt lặng. Cuối cùng cô không có cách nào chấp nhận sự thật mà đứng ở sân thượng. May mà Su Ho vẫn luôn yên lặng bảo vệ bên cạnh cô chạy tới kịp. Hóa ra bởi vì em gái và mẹ liên tiếp qua đời, Ji Hyun đã tự giam mình trong nhà dòng dã 3 ngày. Su Ho gọi điện cô không nghe, gõ cửa cũng không ai trả lời. Thế là anh đành trèo lên bộ cửa sổ thử đập cửa kính và gọi tên Ji Hyun, nhưng trong phòng vẫn không có ai đáp lại. Cuối cùng anh nhanh chóng lấy chiếc khăn tay rồi quấn tay lại, rồi đập mạnh vào kính. Sau khi bị anh đập nhiều lần, cửa kính cuối cùng cũng vỡ. Su Ho lập tức chui vào nhà, nhưng ngay sau đó anh giật mình phát hiện căn phòng yên ắng lạ thường. Một hình ảnh đáng sợ chợt xuất hiện trong đầu anh. Khi còn nhỏ ở trong căn phòng như thế này, anh đã tận mắt chứng kiến cảnh mẹ mình tự lên bàn thờ ngắm gà hỏa thân. Anh chậm rãi đẩy cửa phòng ra, đúng lúc này Ji Hyun đột ngột bước ra từ phòng tắm. Su Ho thở phào một hơi rồi lớn tiếng chất vấn. Tại sao vừa nãy Ji Hyun không lên tiếng? Ji Hyun giải thích rằng mình đang tắm, rồi bảo Su Ho ra ngoài ngay lập tức. Ji Hyun cuối cùng không chịu được nữa, ngồi bệt xuống sàn nhà gào khóc. Thực ra linh cảm của Su Ho không sai. Vừa rồi Ji Hyun thật sự có ý định tự dừng cuộc chơi trong phòng tắm. May mà Su Ho chạy đến kịp thời, nhưng chuyện này vẫn chưa kết thúc. Ji Hyun đến hồ bơi mà em gái đã từng gặp nạn rồi uống một ngụm rượu nồng. Cảnh tượng chơi đùa với em gái như mới diễn ra hôm qua. Cô gọi điện cho Su Ho, tôi xin lỗi cái gì? Tôi không thể trả tiền cho anh được rồi. Tôi không thể trả lại 10 triệu won ấy cho anh. Sau đó Ji Hyun cảm ơn anh vẫn luôn giúp đỡ mình. Su Ho nhận ra sự ly biệt trong những lời nói của cô. Anh vừa an ủi cô vừa ra sức chạy như điên. Lúc này một chiếc xe chạy như bay tông trúng anh khiến anh ngã xuống. Nhưng vẫn có chuyện trước mặt còn quan trọng hơn thương tích của bản thân, bây giờ vẫn chưa thể chữa được. Anh không màng vết thương trên người mình, kìm nén đau đớn rồi vất vả đứng dậy. Lúc này suy nghĩ duy nhất trong lòng anh là bảo vệ Ji Hyun. Su Ho kịp thời chạy đến khiến Ji Hyun vô cùng kinh ngạc. Nhưng giờ cô đã chẳng còn tâm trạng nào mà suy nghĩ sâu xa nữa. Thấy Ji Hyun đã hạ quyết tâm, thế là Su Ho đi đến bên cạnh Ji Hyun rồi trèo lên sân thượng. Đáng lẽ tôi không nên gọi điện thoại cho anh, không gọi rất đúng lúc. Gọi cho tôi là đúng, nhờ có cô nên tôi mới được đứng ở một nơi như thế này. Su Ho tháo bỏ chiếc mặt nạ bất cần đời của mình. Anh thành tâm thành ý kể cho Ji Hyun nghe về nỗi đau suốt đời khó quên từ hồi bé của mình. Anh nhớ hồi bé khi mẹ vừa qua đời, bố luôn nói rằng đó là lỗi của anh. Su Ho không kìm được mà rơi nước mắt. Ji Hyun cũng cảm nhận được nỗi đau dữ dội che giấu sâu trong lòng Su Ho. Khi nghe Su Ho nói sẽ cùng mình nhảy xuống, Ji Hyun kéo anh lại. Sau đó cả hai người đều ngã xuống cầu thang. Tuy rằng cầu thang trên sân thượng không cao, nhưng vẫn khiến Ji Hyun có nhận thức khác hẳn về sinh mạng. Cô chuyển ra khỏi căn nhà tràn đầy nỗi đau ấy, thuê chung một căn hộ với bạn thân. Nào ngờ ngày đầu tiên chuyển nhà cô lại thấy Su Ho cũng chuyển sang căn hộ bên cạnh. Ji Hyun vô cùng kinh ngạc, sao anh cứ đeo bám tôi hoài vậy? Buổi sáng anh gọi bếp trưởng chuẩn bị một xe bữa sáng đưa đến nhà cô gái, mà cô gái cũng mời cậu ấm nhà tài phiệt ăn một bữa cơm do mình nấu để bày tỏ lòng cảm ơn. Thế là từ đó tình cảm của hai người dần dần sâu đậm, hai người chỉ cách nhau một bức tường. Bỗng phát hiện mình có thể nghe rõ giọng nói của người bên kia. Anh cố tình dọn nhà đến đây đúng không? Dọn đến căn nhà không thể cách âm này. Cô đừng có hiểu nhầm, sao tôi biết được lại có một căn nhà không cách âm chứ? Tôi không sao đâu mà. Su Ho không hề biết gì về sự thay đổi trong tâm lý của Ji Hyun. Trước kia cô cứ nghĩ rằng trên thế gian này chỉ còn một mình cô bất hạnh, nhưng bây giờ cô nhận ra Su Ho vẫn luôn bên cạnh cô. Cho dù anh thường xuyên tức giận mắng cô, nhưng chính anh cũng không nhận ra sự ấm áp mà anh đã mang đến cho cô. Sau đó họ bắt đầu công khai điều tra. Ji Hyun tìm kiếm nhân chứng có mặt tại hiện trường xung quanh nơi xảy ra tai nạn, còn Su Ho thì đến nơi làm việc của Kang In Beo. Từ lời kể của cô gái làm việc trong hộp đêm, anh biết Kang In Beo chính là kẻ đã giới thiệu Ji Eun vào phòng của mình hôm ấy. Hơn nữa sau khi Ji Eun gặp nạn, gã ta còn nhận được một khoản tiền lớn, thậm chí đổi được xe sang. Bên phía cảnh sát tuyên bố Kang In Beo là kẻ đã gây tai nạn khiến mẹ Ji Hyun mất. Su Ho cảm thấy chuyện này không phải chỉ là trùng hợp. Tại sao Kang In Beo lại hạ sát mẹ của Ji Hyun chứ? Sau đó anh điều tra được lịch sử cuộc gọi của Kang In Beo, phát hiện gã ta đã từng gọi điện nhiều lần với Min Seok. Còn về phía Min Seok, anh ta lại đi tìm Chea rồi đòi cô ta 1 tỷ won, hơn nữa còn không giải thích nguyên nhân. Không ngờ Chea không suy nghĩ nhiều mà đồng ý ngay. Min Seok không nói nhiều mà chỉ đưa Chea đến nhà người bảo vệ đã tiết lộ đoạn video theo dõi. Ban đầu anh ta nói với bảo vệ, bởi vì bảo vệ giữ lại đoạn video đó nên đã có 3 người chết. Anh ta ném vali xuống sàn nhà, bảo người bảo vệ cầm lấy rồi rời đi thật xa.
hơn nữa còn đe dọa anh ta nếu sau này xảy ra vấn đề thì anh ta và người nhà đều sẽ bị trả thù. Chea đứng trước cửa vô cùng kinh hãi. Cô ta không ngờ Min Seok bình thường trong thư sinh, lịch thiệp lại có thể nói những lời tán tận lương tâm như vậy. Lần đầu tiên cô ta cảm nhận được sự đáng sợ của người đàn ông trước mắt, nhưng hôm sau Chea đã khôi phục lại vẻ bình thường. Chẳng những giới thiệu một giám đốc đài truyền hình cho Min Seok làm quen mà còn tặng một món quà cho anh ta. Sau khi về nhà, Min Seok mở ra xem thì lập tức hoảng sợ, bởi vì bên trong là một chiếc cà vạt mà anh ta đeo lúc tiễn Kang In-beo xuống địa phủ. Rõ ràng lúc ấy chiếc cà vạt này cũng đã rơi xuống vách núi cùng Kang In-beo, vậy mà bây giờ lại xuất hiện trước mắt anh ta. Min Seok cứ tưởng mình đã che giấu rất kỹ rồi, vậy nên lúc này anh ta đang vô cùng hoảng loạn. Mấy ngày trước Kang In-beo lái xe tông trúng chiếc xe con mà mẹ Ji Hyun đang ngồi, cuối cùng khiến mẹ Ji Hyun mất mạng, mà sau vụ đó gã ta đã bị Min Seok cầm gạch tấn công. Nhưng rõ ràng sức tấn công của cục gạch vẫn chưa đủ. Hai người rượt đuổi nhau lên núi, kết quả là Kang In-beo vốn đã bị thương chảy máu, lại bị Min Seok đẩy xuống vách núi. Bản năng sinh tồn mãnh liệt khiến gã ta túm chặt cà vạt của Min Seok. Nhưng Min Seok không có ý định buông tha cho tên côn đồ hám tiền này, bởi vì chính anh ta đã mua chuộc tên này để gây ra vụ tai nạn giao thông lúc trước. Hơn nữa anh ta còn biết rõ mình đang che giấu sự thật cái chết của một cô gái dưới hồ bơi, cho nên anh ta không thể để Kang In-beo sống sót. Nhưng Min Seok không hiểu tại sao chiếc cà vạt ấy lại rơi vào tay Chea. Hóa ra là Kang In-beo vẫn chưa chết, nhưng vì chính gã ta còn đang gánh hai mạng người nên gã ta không dám trả thù, đành phải tìm đến Chea, rồi tiết lộ cho cô ta biết bộ mặt thật của Min Seok. Sau khi biết sự thật, Chea vẫn biết ơn Min Seok vì đã che giấu vụ hồ bơi giúp mình. Cô ta không có ý định tiết lộ hành vi của Min Seok, chỉ yêu cầu anh ta sau này làm gì cũng nên thảo luận với mình trước để dẹp yên chuyện này. Chea tìm đến nơi ẩn náu của Kang In-beo, cho gã ta 1 tỷ won tiền mặt rồi yêu cầu gã ta rời khỏi đây, về sau đừng bao giờ xuất hiện nữa. Thế nhưng cảnh tượng này đã lọt vào mắt Ji Hyun, rõ ràng họ đang làm giao dịch bí ẩn nào đó. Để tìm hiểu chân tướng, Ji Hyun đi làm ở nhà hàng nhờ mối quan hệ với Suho. Chea tỏ vẻ bất mãn vì sự xuất hiện của Ji Hyun, vì dù sao thì cô ta vẫn là vợ chưa cưới trên danh nghĩa của Suho. Nhưng Chea hiện lên bộ mặt giả chân lịch sự chào hỏi. Chúng ta đã từng gặp nhau ở đâu đó không đúng vậy? Chúng ta đã từng gặp nhau rồi, khi cô đi mua sắm, tôi đã từng xách đồ giúp cô. Sau đó tranh thủ lúc không ai chú ý, Ji Hyun âm thầm điều tra tư liệu của công ty Chea, còn đặt một cây bút ghi âm vào ống đựng bút khi cô sắp sửa rời đi. Vô tình nghe được cuộc trò chuyện của hai anh em Suho. Lúc này Ji Hyun mới biết Suho lúc nào cũng hào quang chói lọi, lại phải chịu nỗi đau mất người thân từ thuở nhỏ. Còn về phía Min Seok, anh ta nhớ lại chuyện xảy ra trong 2 ngày vừa qua. Nếu không mau chóng giải quyết Kang In-beo thì anh ta không dám tưởng tượng sau này sẽ xảy ra chuyện gì. Thế là anh ta đến văn phòng làm việc trước kia của Kang In-beo rồi lục lọi tìm kiếm. Cuối cùng cũng tìm thấy một cuốn sổ sách bí mật trên trần nhà. Khi anh ta định rời đi thì bị Kang In-beo tập kích từ sau lưng. Kang In-byen khống chế Min Seok. Gã ta cực kỳ căm phẫn Min Seok, người này đã biến gã ta không khác gì một cờ hó lang thang không nhà để về. Đã vậy còn phải trốn chui trốn nhủi khắp nơi. Mà Min Seok vừa tìm được cuốn sổ nên bèn nói với Kang In-beo rằng mình sẽ giúp gã ta thoát tội. Lúc này Kang In-beo mới buông tay, sau đó Min Seok tìm đến anh trai cùng cha khác mẹ Chon Su Chun của Suho, rồi giao cuốn sổ bí mật đó cho anh ta. Thấy tên mình trên cuốn sổ, Su Chun vốn đang kiêu căng lập tức cứ như dẫm trúng ổ kiến lửa. Thì ra đó là cuốn sổ ghi chép danh sách những người mua mai thúy ở chỗ Kang In-beo. Một khi bản danh sách này bị công khai, Su Chun sẽ không thể trở thành người thừa kế của gia tộc này nữa, mà thứ đang chờ đợi anh ta là còng số 8 siết tay anh. Min Seok nói với anh ta rằng hãy làm cho Kang In-byen vô tội đi, như thế thì bí mật dơ bẩn của anh ta mới được che đậy. Mặt khác, từ lời kể của phóng viên, Ji Hyun biết cảnh sát đã ngừng điều tra Kang In-beo. Còn Suho cũng biết tin này thông qua lời kể của luật sư nhà mình. Cho dù phạm tội giết người nhưng chỉ cần công tố viên không khởi tố thì hành vi phạm tội sẽ không được thành lập. Mà Ji Hyun và Suho không hề biết rằng tất cả đều là kết quả sự sắp đặt của Min Seok. Để thực hiện lời hứa sẽ điều tra rõ sự thật của mình với Ji Hyun, Suho đến trước cửa đồn cảnh sát, công khai thừa nhận trước mặt cánh truyền thông rằng trong bữa tiệc lần trước của mình có người sử dụng mai thúy. Hơn nữa còn chân thành mời cánh truyền thông tiếp tục theo dõi tiến độ điều tra. Động thái này của anh đã khiến công ty ngập trong sóng gió, mà mũi dùi cũng chĩa thẳng vào Kang In-beo. Hắn ta đã sát hại mẹ Ji Hyun và để dụ Kang In-beo. Ji Hyun đã lấy trộm điện thoại của Chea thông qua lịch sử cuộc gọi để gửi một tin nhắn cho gã ta, hẹn gặp gã ta ở chỗ cũ lúc 6 giờ sáng mai. Trong đồn cảnh sát, vì sức ép của cánh truyền thông, cảnh sát hứa hẹn ngày mai sẽ hành động. Hôm sau có rất nhiều cảnh sát canh chừng nơi mà Kang In-beo thường xuyên xuất hiện. Ngay khi các cảnh sát đang phàn nàn Ji Hyun đi theo chỉ tổ vướng chân, thì Kang In-beo chậm chậm bước đến cùng. Lúc đó gã ta nhận được một cuộc gọi: chạy mau, nếu anh không muốn bị bắt thì chạy mau. Các cảnh sát mai phục trên tầng nhanh chóng đuổi theo, thuận lợi bắt giữ Kang In-beo mang về quy án. Sau khi biết chuyện này, chủ tịch cho nổi trận lôi đình. Lúc trước ông ta đã bỏ ra 10 tỷ won để Min Seok che giấu vụ này, vậy mà bây giờ lại lòi ra Kang In-beo cũng biết vụ hồ bơi. Chuyện này làm ông ta không thể không nghi ngờ năng lực làm việc của Min Seok. Sau khi biết tin này, ông anh Su Chun bắt đầu gây sự. Anh ta nhận được một phần tư liệu từ nội bộ đồn cảnh sát và phát hiện ra rằng ngày mà mẹ Ji Hyun xảy ra tai nạn, lúc đó tín hiệu điện thoại của Suho và Ji Hyun cũng xuất hiện ở gần ấy. Anh ta yêu cầu Min Seok mượn chuyện này để hoàn toàn hạ gục Suho.
Dựa theo manh mối này, Min Seok lập ra một kế hoạch cực kỳ tinh vi, hắn sẽ đến nhà tù để mua chuộc Kang In Bell và để Kang In Bell khai ra những điều gây bất lợi với Suho. Không lâu sau, Min Seok lấy thân phận là luật sư đến đồn cảnh sát. Dựa theo kế hoạch đã lập ra, anh ta nói với tên họ Kang hãy khai mình bị Suho sai khiến, nên mới tạo ra vụ tai nạn giao thông mục đích để hãm hại nam chính. Hơn nữa còn hứa hẹn sau khi gã ta khai xong thì sẽ cho gã ta khoản tiền kếch xù. Khi gã ta được đưa đến tòa án còn sẽ nghĩ cách thả cho gã ta chạy trốn, mà nếu không đồng ý gã ta sẽ ngồi tù mọt gông. Kang In Bell không còn sự lựa chọn nào khác. Sau đó Min Seok đi tìm viên cảnh sát đã bị mình mua chuộc âm mưu bí mật của hai người này. Cứ thế được thỏa thuận thành công, kế tiếp sẽ là một âm mưu càng lớn hơn. Ngay ngày hôm sau, Min Seok đã đưa một con dao găm cho Kang In Bell, đồng thời nói với gã ta rằng bây giờ gã ta hãy tự dừng cuộc chơi của mình đi. Sau đó Min Seok tự cứa vào lòng bàn tay của mình, viên cảnh sát bên cạnh giơ khẩu súng trong tay lên. Kang In Bell đần mặt không rõ rốt cuộc Min Seok đang định làm gì. Ngay hôm qua ở trong nhà tù, Min Seok hứa hẹn chỉ cần gã ta khai Suho là kẻ đã sai khiến gã ta rớt mẹ Ji Hyun thì trên đường đưa gã ta đến tòa án sẽ nghĩ cách thả cho gã ta chạy trốn. Còn nói với gã ta là cảnh sát đã bị mình mua chuộc rồi. Thế là trong đồn cảnh sát, Kang In Bell khai rằng mình bị Suho sai khiến. Sau đó dưới sự sắp đặt của viên cảnh sát đã bị Min Seok mua chuộc, hắn ta được đưa lên xe chở đến tòa án. Ở bên kia, thông qua di động, Suho phát hiện dấu vết khác thường của Min Seok. Thì ra khi điều tra lịch sử cuộc gọi của Kang In Bell, anh đã phát hiện Min Seok có dính dáng tới cái chết của mẹ Ji Hyun và chắc chắn sẽ liên quan đến Min Seok. Thế nên mấy ngày trước khi gặp Min Seok, Suho đã lén lút cài thiết bị định vị trên xe anh ta. Suho nhanh chóng lên đường đến vị trí đã được định vị. Hơn nữa thông báo cho phóng viên vẫn luôn muốn phơi bày sự thật của vụ án hồ bơi. Xe cảnh sát dừng lại ở một nơi vắng bóng người. Kang In Bell được đưa đến một nơi hoang vắng. Min Seok đã chờ ở đó từ lâu, thế nên mới có cảnh tượng như ban đầu, anh không trốn được nữa đâu. Nơi nào cũng đều là địa ngục cả. Lúc này Kang In Bell mới biết không phải Min Seok muốn thả cho mình chạy. Khi biết mình mắc bẫy, Kang In Bell muốn bỏ trốn. Min Seok cướp khẩu súng trong tay viên cảnh sát, không chút do dự bắn gục Kang In Bell. Ngay khi anh ta chuẩn bị nã phát súng thứ hai thì Suho hét lên ngăn cản Min Seok. Phóng viên cũng chạy theo, cảnh sát đuổi theo thu hồi khẩu súng của mình. Đối mặt với ống kính của phóng viên, cho dù bị bắt quả tang tại trận, Min Seok vẫn nói rằng nghi phạm Kang In Bell muốn chạy trốn. Họ chỉ đang bắt giữ gã ta thôi. Thấy Min Seok đổi trắng thay đen như vậy, Kang In Bell tranh thủ thời cơ hét lên rằng chính Min Seok đã yêu cầu gã ta vu khống Suho, ra lệnh cho gã ta rớt mẹ Ji Hyun, sau đó sẽ thả cho gã ta chạy trốn. Nhưng gã ta không ngờ Min Seok lại định qua cầu rút ván. Còn Min Seok lại bình tĩnh, nói rằng để lừa tiền của tôi nên anh ta mới chế tạo bằng chứng giả. Sau đó anh ta lại nói rằng nếu như chuyện hôm nay bị tung ra ngoài thì công chúng sẽ khó phân biệt thị phi. Kết quả sẽ chỉ có Suho và cả gia tộc họ Chon lâm vào phong ba thôi. Trước khi rời đi, anh ta nói với Suho bảo anh hãy suy nghĩ cho kỹ xem có nên công khai chuyện này không. Tuy nhiên đài truyền hình vẫn đăng cuộc phỏng vấn của phóng viên với Ji Hyun cùng đoạn video ghi lại cảnh tượng hôm nay. Sự thật sẽ được phơi bày vào buổi tối. Min Seok sững sờ nhìn TV, anh ta lập tức gọi điện cho giám đốc đài truyền hình. Thì ra ngay hôm qua cô phóng viên điều tra vụ việc này bất chợt nhận được tin mình bị sa thải. Khi cô ấy đến văn phòng giám đốc thì thấy Min Seok vừa bước ra tự kết thúc đời mình. Tôi đã nói với cô là không được chiếu lên TV rồi mà. Chúc cô trở thành điệp viên nhé. Cảnh tượng này đều lọt hết vào mắt Suho. Sau khi Min Seok rời đi, Suho cũng vào văn phòng giám đốc. Thấy tin tức trên TV, Ji Hyun vô cùng vui mừng. Cuối cùng thời khắc mà cô mong đợi cũng sắp đến. Còn về phía Suho, tâm trạng của anh rất thấp thỏm, bởi vì nội dung trong tin tức ấy có một đoạn phóng viên phỏng vấn anh. Anh nói có khả năng mình là nguyên nhân chính dẫn đến cái chết của em gái Ji Hyun. Nhớ lại phản ứng của Ji Hyun hồi ấy cùng lòng tin mà Ji Hyun dành cho mình, anh không biết sau khi sự thật được phơi bày thì mình nên đối mặt với Ji Hyun như thế nào. Sau một hồi đấu tranh tư tưởng dữ dội, Suho quyết định vẫn nên thẳng thắn mọi chuyện với Ji Hyun. Nhưng thế giới này kỳ diệu như vậy đấy. Khi Suho đang phân vân không biết nên mở lời với Ji Hyun như thế nào, thì Min Seok và Chea cũng đang thảo luận về chuyện này. Min Seok nói với Chea, hiện giờ Kang In Bell đã bị bắt, đồng nghĩa với việc tất cả những gì họ muốn che giấu có lẽ sẽ bị phơi bày trước mắt công chúng. Đồng thời còn xúc động nói rằng mình muốn bảo vệ được cô ta mãi mãi, nhưng bây giờ anh ta đã bất lực rồi. Từ giờ cứ giao hết cho em đi, cho dù là bùn đất hay máu tanh cứ để nó dính vào tay em thôi. Ở bên kia, Suho đang chuẩn bị bộc bạch với Ji Hyun chuyện mình có lẽ là nguyên nhân dẫn đến cái chết của em gái cô thì nhận được một tin tức không thể chấp nhận nổi. Hình như trại tạm giam bị cháy rồi, mẹ của cô gái này qua đời vì tai nạn giao thông. Biết rõ cái chết của mẹ là do kẻ khác gây ra, nhưng vì trại tạm giam gặp hỏa hoạn nên hung thủ đã bị thiêu cháy trong biển lửa một cách ly kỳ. Bên phía cảnh sát kết thúc vụ án này một cách sơ sài. Đồng thời chương trình chính nghĩa được cho là lên tiếng, vì nhóm người yếu thế cũng bị ngừng phát sóng. Còn Min Seok đã làm vô số chuyện xấu xa, bởi vì vẫn luôn phụ trách việc che giấu sự thật nên nhận được mức lương lên tới 10 tỷ won từ tập đoàn họ Chon. Hôm nay một vị khách không mời mà đến nhà Ji Hyun. Cũng vì sự xuất hiện của cô ấy khiến Ji Hyun dấy lên hy vọng vạch trần sự thật về cái chết của em gái. Cô ấy là bạn thân của em gái đến để đưa một chiếc túi xách dính máu cho cô. Vào cái đêm mà em gái gặp nạn, Chea đã cầm chiếc túi này đánh tới tấp lên đầu em gái.
Từ lời kể của bạn thân em gái cô mới biết, lúc trước Min Seok đã cho cô bạn thân của em gái một khoản tiền để bịt miệng, hơn nữa còn đe dọa cô ấy không được tiết lộ sự thật. Ji Hyun vội vàng đưa chiếc túi đi xét nghiệm, quả nhiên vết máu trên túi xách là máu của em gái cô. Ji Hyun định thông báo tin tức này cho phóng viên vẫn luôn giúp mình điều tra vụ án, nhưng rồi cô sững sờ nhận ra phóng viên đó vẫn luôn giữ liên lạc bí mật với Min Seok. Thấy Ji Hyun bất ngờ xuất hiện, cả Min Seok và phóng viên đều vô cùng bối rối. Nhưng ngay sau đó Chea bước ra khiến Ji Hyun hiểu ra mọi chuyện. Thì ra sau khi trại tạm giam bốc cháy, cô phóng viên vẫn luôn giúp đỡ cô, đã bị Chea lôi kéo trở thành giám đốc bộ phận trong công ty của cô ta. Thế là Ji Hyun chỉ còn cách đi tìm Su Ho, cũng là người duy nhất mà cô có thể tin tưởng lúc này và nói cho anh biết sự thật. Dù sao Chea vẫn là vợ chưa cưới của anh, nên Ji Hyun không muốn giấu giếm anh mà trực tiếp tố cáo Chea. Nghe Ji Hyun nói xong, Su Ho vô cùng kinh ngạc. Lúc này anh mới biết đêm hôm ấy Chea đã từng đến nhà mình, nhưng điều khiến anh càng cảm thấy áp lực đó là hiện tại Ji Hyun đã không còn tin tưởng vào cảnh sát và truyền thông mà đặt niềm tin vào mình. Sau đó anh đi tìm Chea, thấy bằng chứng trước mắt, Chea đành phải thừa nhận sự thật rằng tối hôm ấy mình đã từng đến nhà Su Ho. Hơn nữa còn đánh em gái Ji Hyun đến nỗi bị thương, nhưng cô ta cũng nói rằng với tư cách là vợ chưa cưới, thấy một người phụ nữ lạ ăn mặc thiếu vải trong nhà chồng chưa cưới của mình, cô ta không thể giữ bình tĩnh. Khi đó cô ta không ngờ mình chỉ đánh cô gái đó một trận nhưng lại gián tiếp hại chết cô ấy. Cô ta vẫn muốn che giấu sự thật này, bởi lẽ lúc ấy Su Ho cũng có mặt trong nhà. Chẳng lẽ cô ta lại đi tự thú rồi khai tên anh luôn hay sao? Nếu vậy thì cô ta sẽ lập tức đi tự thú ngay. Nam chính liền nói cũng được. Thế là hai người đến đồn cảnh sát, trùng hợp là người tiếp đón họ chính là viên cảnh sát đã bị Min Seok mua chuộc. Chẳng phải đã có kết quả khám nghiệm tử thi rồi à? Mặc dù có vết thương trên đầu, nhưng nguyên nhân chính dẫn đến cái chết là vì chết ngộp dưới nước. Cô ấy nói rằng cô ấy đã từng đến nhà tôi, nếu chỉ khai xuông như vậy thôi thì không thể nào tiến hành được đâu. Làm gì có chứng cứ, thế là chỉ vì nguyên nhân không có chứng cứ mà vụ án không được điều tra lại. Su Ho bất lực không biết phải làm sao. Giờ anh cũng không có cách nào khác để giúp được Ji Hyun. Thế là vì để lấy được nhiều manh mối hơn giúp Ji Hyun, anh quyết định kết hôn với Chea trước thời hạn. Trước ống kính của bao phóng viên, anh quỳ một gối xuống tặng chiếc nhẫn cầu hôn cho người con gái anh không hề yêu. Chea cũng biết Su Ho chỉ đang giả vờ thôi, nhưng vẫn chấp nhận lời cầu hôn của anh. Tối đó Su Ho nốc rượu say mềm rồi tới trước cửa nhà Ji Hyun nói ra hết những nỗi đau mà trước đó anh giấu kín trong lòng. Đang nói được nửa chừng thì Su Ho đột nhiên phát bệnh ngã khuỵu xuống đất rồi cam chịu cơn đau hành hạ. Nhìn Su Ho đang đau đầu dữ dội, Ji Hyun vội đội mưa chạy đi mua thuốc. Đúng lúc này một người đàn ông đội mũ lẻn vào nhà Ji Hyun. Khi Ji Hyun quay về thì gặp Su Ho đã khôi phục dáng vẻ bình thường đứng chờ cô. Su Ho ném phăng túi thuốc xuống đất nói mình không cần thứ này. Hành động của anh khiến Ji Hyun rất tức giận. Cô chất vấn Su Ho rằng nếu không cần thì sao anh còn đến tìm cô mà. Nhìn dáng vẻ lạnh lùng cộc cằn của anh, nữ chính sau đó xoay người chuẩn bị rời đi. Bởi vì anh nhớ em, Ji Hyun lập tức giữ người ở đó. Anh cũng biết không được thế này, cũng biết làm như thế này sẽ bị người ta phỉ nhổ, nhưng mà anh rất nhớ em. Anh cũng không biết tại sao mình lại như thế nữa. Nhìn thấy vẻ mặt hoảng hốt của Su Ho, nghe được lời tỏ tình bất ngờ không một chút báo trước của anh, Ji Hyun cảm thấy không thể tưởng tượng nổi, cuối cùng bèn xoay người rời đi. Sau khi về đến nhà, Ji Hyun phát hiện trên giường bất ngờ có 2 chiếc thẻ nhớ. Cô mở ra xem bên trong là lời tự thú của Su Ho khi nhận phỏng vấn của phóng viên. Lúc này cô mới biết người ở trong căn phòng em gái bị sát hại mà cô vẫn luôn cực khổ tìm kiếm lại chính là Su Ho. Còn ai đáng thương hơn cô ấy trong cái cõi đời đầy bất công này nữa cơ chứ? Ngay ban nãy cô đã nghe được sự thật về cái chết của em gái qua lời kể của người yêu cũ. Min Seok nói hết sự thật ra cho Ji Hyun nghe. Từ chuyện Su Ho không muốn kết hôn nên đã dẫn em gái cô về nhà cố ý chọc giận Chea. Rồi cả chuyện Chea đã đánh em gái cô, còn cố ý ném tiền xuống bể bơi nên mới khiến em gái cô chết. Nghe Min Seok nói vì muốn trả nợ cho mẹ mà có khả năng em gái cô đã dính đến Mai Thúy. Tâm can của nữ chính lúc này rối ren lắm rồi, nước mắt Ji Hyun rơi lạ chãi. Cô giận dữ mắng Min Seok vì khi trước đã nghe theo cái ác che giấu sự thật. Min Seok nói với Ji Hyun, dù anh ta không làm thì vẫn sẽ có người khác làm thôi. Xã hội này là xã hội của người giàu, người nghèo hoàn toàn không có tư cách đòi công bằng. Chân tướng thật sự là do kẻ có quyền tạo nên người nghèo không quyền, không thế. Cho dù phải chịu nỗi oan ức lớn cỡ nào thì cũng chẳng có ai để ý. Anh ta hy vọng sau khi Ji Hyun biết sự thật thì đừng phản kháng vô ích nữa. Lời Min Seok nói khiến chút ảo tưởng còn sót lại của Ji Hyun tan vỡ hoàn toàn. Chính cô cũng biết rõ mọi chuyện thật sự như lời Min Seok nói. Dù cô có phản kháng thì cũng không thay đổi được gì cả, dù cô có gào khóc cũng không có ai đến an ủi cô. Ở bên kia Su Ho đi chọn váy cưới với Chea nhưng trong lòng lại thấp thỏm không yên. Bởi vì từ sau đêm tỏ tình với Ji Hyun xong thì anh chưa từng gặp cô, anh cực kỳ lo lắng. Khi Chea thay xong bộ váy cưới rồi bước ra thì phát hiện không thấy bóng dáng Su Ho đâu nữa. Thì ra bạn thân của Ji Hyun gọi điện thoại báo cho Su Ho, nói Ji Hyun để lại một tờ giấy rồi bỏ nhà đi. Su Ho tìm đến mọi nơi mà Ji Hyun có thể đến, cuối cùng tìm thấy cô ở trong một quán bar. Lúc này Ji Hyun đã thay bộ quần áo khác với lúc trước, ăn mặc gợi cảm quyến rũ. Bị cồn kích thích đến mức lảo đảo sắp ngã, có câu áp lực cực lớn có thể quật ngã một người. Ji Hyun đã thay đổi rồi, cô bảo cảm giác tiêu tiền như nước đúng là quá sướng. Chỉ tiếc là số tiền cô làm việc cật lực bao năm đã bị cô tiêu sạch chỉ trong 4 ngày ngắn ngủi. Đương nhiên là tiền quan trọng nhưng nó không phải tất cả.
cũng có cái quan trọng hơn nó nhiều, dù có quan trọng hơn nữa thì cũng có thể dùng tiền để mua. Mà đến cả lòng người còn có thể dùng tiền để mua, kiểu người có cả núi tiền thì như anh Su Ho đây chắc sẽ không hiểu được. Vì có bao giờ anh lâm vào cảnh hết tiền đâu. Giờ cô đã bắt đầu ước mơ cuộc sống có tiền, bảo Su Ho sinh ra là cậu ấm, dẫn cô đi cảm nhận cuộc sống có tiền đi. Su Ho nghe có áy náy trong lòng nên đương nhiên không thể từ chối. Đầu tiên cô đòi Su Ho một căn nhà cực rộng, đối với anh Su Ho thì chỗ tiền đó như con bò rụng cọng lông cây me rụng lá. Sau đó cô đến nhà hàng cô từng làm việc, ăn bò bít tết cao cấp, uống rượu vang đỏ đắt tiền, còn không quên yêu cầu Su Ho tăng lương cho nhân viên nhà hàng. Điều này khiến Chea cảm thấy cực kỳ không vui. Cô ta chất vấn Su Ho trong văn phòng, hỏi anh có phải ngoài trục tội ra thì còn có tình cảm khác với Ji Hyun đúng không? Su Ho thề thốt phủ nhận điều đó, nhưng Chea lại cảm giác được Su Ho quan tâm Ji Hyun nhiều hơn mình. Sau đó Ji Hyun lại tới cửa hàng cao cấp bỏ chiếc đồng hồ do em gái tặng mà mình thích nhất, rồi đi chọn một chiếc đồng hồ đáng giá cả một căn nhà, đương nhiên vẫn là Su Ho trả tiền. Nhưng vừa quay đầu cô đã coi đồng hồ như cỏ rác, đem đi tặng cho bà lão gom rác ở ven đường. Su Ho vừa tiêu một số tiền lớn cảm thấy hành vi này thật khó chịu. Anh hỏi cô phải làm vậy đến khi nào mới kết thúc, nhưng lại nghe được Ji Hyun lạnh lùng trả lời rằng đến khi nào cô chớt. Vào một buổi sáng Su Ho bị đồng hồ báo thức nhà bên cạnh đánh thức. Thấy nó cứ vang không ngừng gọi thì cũng không có ai đáp lại. Ý thức được chuyện lạ, Su Ho thuần thục mở khóa cửa nhà Ji Hyun ra, rồi vội vàng ôm Ji Hyun đã bất tỉnh tới bệnh viện, hoàn toàn không hề chú ý đến Chea đang ở hành lang gần đó. Ở bệnh viện, Su Ho cơ thể mệt mỏi rã rời chăm sóc Ji Hyun cả ngày, nhưng sau khi tỉnh lại Ji Hyun không hề cảm kích mà lại hiện lên bộ mặt lạnh nhạt, thậm chí còn nói mình sẽ rút ống truyền dịch để đe dọa Su Ho rời khỏi phòng bệnh của mình. Chea cũng đến bệnh viện, Ji Hyun lại ngạo mạn nói rằng Chea thật đáng thương, còn đắc ý nói với cô ta rằng nguyên nhân thật sự khiến Su Ho muốn kết hôn sớm với cô ta đều là vì mình. Lúc này Chea mới vỡ lẽ Su Ho cầu hôn mình là để giúp Ji Hyun. Cô ta hoàn toàn suy sụp ngơ ngác đứng tại chỗ không biết nên làm gì bây giờ. Không có người phụ nữ nào chịu nổi sự nhục nhã ấy cả. Hôm sau cô ta nói với chủ tịch cho rằng mình muốn hủy bỏ hôn ước. Su Ho biết tất cả là do Ji Hyun quấy rối, nhưng anh không hề biết rằng đây mới chỉ là sự khởi đầu cho màn trả thù của cô thôi. Chẳng phải anh từng nói sẽ làm tất cả mọi thứ vì tôi sao? Đúng, chỉ cần là chuyện anh có thể làm được, anh đều sẽ làm giúp em. Vậy thì anh cưới tôi được không? Nghe lời này Su Ho ngơ đứng hình khoảng chừng là 10 giây, nhưng căn bản giây phút này anh không có cách nào để từ chối. Chúng ta cưới nhau đi, kết hôn thì có ích lợi gì, với em tôi sẽ có một cuộc sống hoàn toàn khác. Sau đó theo yêu cầu của Ji Hyun, hai người cùng nằm trên một chiếc giường cười lên đi. Miệng anh cười nhưng lòng anh lúc này chắc rằng không bao giờ là ổn. Bức ảnh ấy được Ji Hyun đăng lên trang cá nhân. Điều này khiến công chúng vô cùng kinh ngạc. Tất cả mọi người đều nghĩ vì người phụ nữ này nên Su Ho mới bị từ hôn. Chủ tịch Chon cũng biết chuyện này, lập tức ra lệnh cho Min Seok điều tra nguyên nhân chân chính khiến hai người hủy bỏ hôn ước. Về phía Ji Hyun, lúc này cô đang bắt đầu kế hoạch trả thù của mình. Đầu tiên cô lôi kéo anh trai và mẹ kế của Su Ho, hai mẹ con họ đều vui vẻ đồng ý, bởi vì trong mắt họ chỉ cần Su Ho đánh mất chỗ dựa là Chea thì anh hoàn toàn không phải là đối thủ cạnh tranh quyền kế thừa với họ. Không lâu sau, Ji Hyun và Su Ho tổ chức lễ cưới kín tiếng. Điều này khiến bố của Su Ho vô cùng bất mãn, nhưng cho dù ông ta ra mặt phản đối thì vẫn không thể thay đổi được điều gì. Sau khi hôn lễ kết thúc, Ji Hyun và Su Ho trở về nơi mà họ gọi là nhà, rằng hai người đang ở bên nhau, nhưng trái tim của họ dường như đã bị một bức tường vô hình ngăn cản lại. Su Ho tự biết mình không còn nhiều thời gian nên chỉ mong được sống những ngày yên bình, nhưng Ji Hyun lại không có ý định đó. Vừa kết hôn xong cô đã yêu cầu ngủ riêng hai phòng. Su Ho không được phép vào phòng của cô, nhưng mỗi ngày Su Ho vẫn chuẩn bị bữa tối tỉ mỉ. Ji Hyun lại chẳng buồn liếc nhìn anh lấy một lần. Su Ho biết rõ mục đích Ji Hyun kết hôn với mình. Thấy Ji Hyun vào phòng, anh đành ôm ấp nỗi cô đơn của riêng mình. Không lâu sau, dưới sự giúp đỡ của mẹ kế và anh trai của Su Ho, Ji Hyun ngồi vào chiếc ghế tổng giám đốc quỹ từ thiện của tập đoàn Chon. Từ đó cô lợi dụng thân phận tổng giám đốc để làm việc thiện khắp nơi. Cô đắp nặn hình tượng của mình thành một thiên thần, bởi vì cô biết rõ khi nào mình có đủ sức ảnh hưởng thì người khác mới chịu tin lời nói của mình. Và cho dù lời nói ấy chỉ là lứa rồi thì cũng thay đen thành trắng. Dưới sự phối hợp quyên góp một khoản tiền kết xù của Su Ho, cánh truyền thông thi nhau đưa tin về câu chuyện làm từ thiện của Ji Hyun. Sau khi biết tin này, chủ tịch gọi Min Seok đến nhà mình mắng một trận xối xả. Tuy rằng ông ta thiên vị đứa con trai này, nhưng ông ta coi trọng lợi ích của công ty nhiều hơn. Ông ta nhất định phải ngăn cản cô con dâu mà ông ta không ưa này. Thế là ông ta gọi Min Seok đến chỗ mình, sau đó ám chỉ anh ta hãy xử lý Ji Hyun, còn nói một câu đầy ẩn ý là nếu Min Seok không chịu ra tay thì sẽ có người làm thay anh ta. Sau khi suy xét giữa tài và xỉu thì Min Seok giả vờ đồng ý với mệnh lệnh của chủ tịch Chon, nhưng một kẻ đã làm vô số chuyện xấu xa như anh ta lại không thể ra tay đối phó với Ji Hyun. Thay vào đó, anh ta lấy ra một khoản tiền kết xù, yêu cầu Ji Hyun hãy rời khỏi nơi này, còn nói với cô là nếu cô không rời đi thì sẽ gặp nguy hiểm. Tất nhiên Ji Hyun sẽ không nghe lời Min Seok. Đến tận lúc này rồi cô đã không còn sợ bất cứ điều gì nữa. Cô công khai toàn bộ tài liệu đen của tập đoàn Chon mà mình điều tra được trong suốt thời gian qua. Hành động này khiến chủ tịch nổi trận lôi đình, gọi điện sa thải luôn Min Seok vì đã không làm việc đúng như yêu cầu của ông ta. Sau đó giao cho giám đốc Nam nhiệm vụ xử lý Ji Hyun. Ngày hôm nay Su Ho đang thảo luận công việc với Chea trong văn phòng thì đột nhiên bệnh tình của anh tái phát.
Anh đau đầu dữ dội ngã gục xuống sàn. Chea cũng nhận ra sự khác thường của Suho, nhưng Suho không nói cho cô ta biết bệnh tình của mình. Chea bèn mạo nhận mình là vị hôn thê của Suho để đi hỏi bác sĩ. Lúc này mới biết Suho mắc bệnh nan y không còn nhiều thời gian. Hơn nữa lần phát bệnh này khiến thị lực của Suho bị giảm mất một nửa. Nếu còn tiếp tục phát bệnh anh sẽ hoàn toàn bị mù. Chea nhớ lại những gì Suho đã từng nói với mình, nước mắt cô ta rơi lã chã. Hóa ra ngày mà hai người họ còn yêu nhau, Suho từng nói nếu 1 năm sau anh còn sống thì sẽ tổ chức đám cưới long trọng với Chea. Lúc này tất cả oán hận của cô ta đối với Suho bỗng nhiên tan thành mây khói. Cô ta chỉ suy nghĩ làm cách nào để cứu được người đàn ông cô ta đã từng yêu và yêu rất nhiều. Sau nhiều lần trò chuyện và khuyên nhủ Suho, cuối cùng Suho cũng đồng ý ra nước ngoài chữa bệnh, cho dù chỉ có 1% hy vọng anh vẫn sẽ dốc hết sức mình để giúp Ji Hyun. Nhưng trước khi rời đi anh muốn đưa các nhân viên nhà hàng cùng nhau ra ngoài chơi, bởi vì anh không muốn để lại sự tiếc nuối, nhờ các nhân viên của mình mà anh cũng mời được người vợ danh nghĩa của mình đi cùng. Suho chuẩn bị một món quà nhỏ cho từng nhân viên, rồi tự tay đeo cho người vợ mình chiếc vòng cổ mà bản thân đã cất công chuẩn bị từ lâu. Nụ cười của hạnh phúc cũng xuất hiện trên gương mặt lạnh lùng ấy. Trước khi rời đi, anh không muốn nói gì với tôi à? Rốt cuộc anh thấy không khỏe chỗ nào? Sau khi về nước anh sẽ nói cho em biết. Ji Hyun cũng hiếm khi bộc bạch với Suho. Cô bày tỏ lòng biết ơn vì anh đã giúp đỡ mình điều tra vụ án của mẹ và em gái cô. Đây là lần đầu tiên hai người ngồi cùng nhau kể từ sau khi kết hôn đến nay. Dù vậy cô ấy vẫn không nói mình tha thứ cho anh. Sau đó một mình Ji Hyun đi dạo trong rừng cây, bất thình lình một người áo đen dùng khăn bịt miệng cô. Lúc sau Suho không thấy bóng dáng vợ liền vội đi tìm cô. Sau khi mãi tìm kiếm xung quanh thì chỉ thấy điện thoại cô rơi ở đó. Nhìn ra phía biển thì có một chiếc bè, đá đôi mắt anh nhìn về phía trước thì thấy Ji Hyun đã hôn mê đang trôi trên mặt biển và đang dần dần chìm sâu. Suho không suy nghĩ gì nhiều vội vàng chạy tới để giải cứu cho cô ấy. Khi sắp đến chỗ cô thì bỗng nhiên căn bệnh quái ác của anh lại tái phát. Đầu anh lúc này đau đớn tột cùng, thấy Ji Hyun gần trong gang tấc mà anh lại không thể tiếp tục tiến lên. Dễ dụ cơ thể quằn quại trong đau đớn nhưng anh lại không thể làm gì hơn được nữa. Phép màu đã không xảy ra, cơ thể anh dần dần chìm xuống. Nỗi áy náy và tình yêu của Suho dành cho Ji Hyun cũng chìm sâu xuống lòng đại dương không đáy. Và có lẽ anh cũng đã hoàn thành phần nào ước vọng mà bản thân ước ao lúc còn sống. Ji Hyun được nhân viên cứu hộ đưa lên bờ. Sau khi tỉnh dậy cô thấy Suho đang được cấp cứu ở gần đó. Cô vẫn không tin vào mắt mình, cô đến gần thì thấy Suho đã ngừng thở rồi. Cuối cùng nước mắt cô cũng rơi nhưng đã quá trễ rồi. Suho đã vĩnh viễn rời bỏ họ trong lễ tang. Nhận được tin giữ, chủ tịch Chon vội vàng trở về. Ông ta không dám tin đứa con trai mà mình yêu thương nhất đã không còn trên cõi đời này nữa. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì, chẳng lẽ không phải vì ông sao? Tôi đã biết cả rồi. Tôi biết ông định làm gì. Đối mặt với những lời chất vấn của Ji Hyun, chủ tịch Chon vẫn không chịu thừa nhận rằng chính vì ông ta muốn rớt Ji Hyun nên mới dẫn đến cái chết của Suho. Ngược lại còn đổ tội lên đầu Ji Hyun. Trong lúc hai người cãi vã dữ dội, Chea ở bên cạnh đôi mắt đẫm lệ buồn nói cho họ biết chuyện Suho vốn đã mắc bệnh nan y. Hai người có biết Suho đang mắc bệnh không? Tôi hỏi hai người có biết không? Nghe câu hỏi của Chea, tất cả mọi người đều im lặng, giờ đã biến thành hậu quả như vậy rồi. Trong lúc đau buồn không còn ai truy cứu rốt cuộc là lỗi do ai nữa. Suho viết di thư cho tất cả mọi người kể cả bố mình, tuy nội dung không dài nhưng lại viết rõ cảm xúc từ tận đáy lòng mà anh muốn thổ lộ với mọi người. Sau khi kết thúc lễ tang, Ji Hyun đến đồn cảnh sát bảo cảnh sát điều tra chân tướng cái chết của Suho. Cảnh sát trả lời một cách thờ ơ, cho rằng có lẽ vì mắc bệnh nan y nên Suho mới nhất thời nghĩ quẩn rồi từ bỏ mạng sống của mình. Ji Hyun không còn kiềm chế được cảm xúc hiện tại. Cô nhất định sẽ điều tra đến cùng, hơn nữa sẽ thông báo cho cánh phóng viên cùng nhau theo dõi kết quả điều tra của đồn cảnh sát. Ở bên kia, cái chết của con trai vẫn không thể khiến chủ tịch Chon tỉnh ngộ. Ông ta ra lệnh cho giám đốc Nam bắt cóc Min Seok, giờ đã bị ông ta ruồng bỏ. Sau khi tỉnh lại, Min Seok phát hiện kẻ bắt cóc mình là giám đốc Nam. Thế là anh ta phỏng đoán kẻ muốn ám sát Ji Hyun chắc chắn cũng là ông ta. Giám đốc Nam dùng dao xin tí tiết của Min Seok, định vu khống cho anh ta tội mưu sát Ji Hyun, còn bắt anh ta viết thư nhận tội. Nhưng anh đây cũng không ngốc nghếch tới vậy. Min Seok tranh thủ lúc người canh gác không đề phòng, anh ta đột nhiên tấn công họ rồi chạy trốn. Trong lúc cùng đường bí lối, anh ta đành phải mặt dày mày dạn nhờ Ji Hyun cứu mang mình. Anh quỳ xuống rồi khóc lóc van xin sự tha thứ của Ji Hyun. Hơn nữa còn nói rằng mình sẽ giúp cô vạch trần toàn bộ chân tướng vụ việc bị ảnh hưởng bởi cái chết của Suho. Chea cũng đi tìm Ji Hyun sẵn lòng góp sức cùng họ để lật đổ chủ tịch Chon, nhưng họ không có bằng chứng. Thế là Chea đi tìm chủ tịch Chon và nói với ông ta rằng Min Seok đã nắm giữ toàn bộ bằng chứng phạm tội bí mật của tập đoàn. Cảm thấy tình hình đang không khác gì ngồi trên đống rơm sắp bị đốt, chủ tịch Chon lập tức ra lệnh cho giám đốc Nam tức tốc di rời toàn bộ bằng chứng mấu chốt ra ngoài. Sau đó Ji Hyun và Min Seok chặn đường rồi cướp toàn bộ bằng chứng. Không lâu sau, chủ tịch Chon dẫn đám cấp dưới, toàn là đầu đường xó chợ thứ thiệt, tìm đến căn nhà nơi họ đang ẩn náu. Khi giám đốc Nam chuẩn bị xông lên cướp lại bằng chứng thì Min Seok bỗng rút ra một khẩu súng. Nơi này bỗng chốc trầm lặng hẳn ra. Đúng lúc này, chủ tịch Chon lại đưa ra một số tiền kếch xù để mua chuộc Min Seok. Chỉ cần anh ta tự tay rớt chết Ji Hyun thì ông ta sẽ chuyển khoản 10 tỷ won cho anh ta ngay bây giờ. Hơn nữa còn thề sẽ không kiếm chuyện với anh ta nữa. Sau đó chủ tịch Chon còn ra lệnh cho cấp dưới chuyển tiền ngay. Điện thoại Min Seok rung lên tinh tinh, cộng ngay 10 tỷ.
Lúc này chủ tịch cho nói hãy rớt Ji Hyun đi, không ngờ Min Seok lại thật sự chĩa súng về phía Ji Hyun, rồi nhẫn tâm bóp cò không chút do dự. Ji Hyun ăn viên kẹo đầu đó, cảm thấy mình đang rơi xuống đại dương sâu không thấy đáy. Cũng như nam chính lúc trước vậy, nhưng cô lại cảm thấy may mắn và mỉm cười hạnh phúc, bởi vì chẳng mấy chốc cô sẽ được gặp lại mẹ cùng đó là em gái và chồng mình. Tuy tận mắt chứng kiến Min Seok nổ súng bắn Ji Hyun, nhưng chủ tịch Chon vẫn không yên lòng. Mãi đến khi giám đốc Nam mang về tin tức không tìm thấy thi thể của Ji Hyun, chủ tịch Chon lòng liền rối bời vì thấy có điều gì đó chẳng lành. Quả thật chuyện hôm trước chính là một phần trong kế hoạch của ba người. Ji Hyun chỉ bị thương ngoài da chứ không có vấn đề gì nguy hiểm tới mạng sống. Chea đã kịp thời cứu cô và mọi thứ đã được biên hết rồi, camera họ lắp đặt đã quay lại hết khung cảnh đó. Mục đích là để ghi lại bằng chứng chủ tịch Chon mua chuộc hung thủ giết người. Sau khi khỏe lại, Ji Hyun lập tức nghĩ cách đánh trả. Đầu tiên cô tìm một quán net rồi đăng tải đoạn video chủ tịch Chon mua chuộc Min Seok sát hại mình lên mạng. Sau đó đến một quảng trường đông người bắt đầu bật livestream, nhờ trước kia cô từng làm từ thiện công khai và đã tích lũy đa số fan cứng và fan mềm. Phòng livestream của cô thu hút đông đảo người qua đường đi theo và phóng viên theo dõi. Cô muốn phơi bày sự thật về cái chết của mẹ và em gái. Mặt khác, nhận được tin này, chủ tịch Chon và Chea cũng đến hiện trường. Trước công chúng và ống kính camera, Ji Hyun kể lại nỗi bất hạnh mà em gái và mẹ đã gặp phải. Để tìm hiểu chân tướng mà cô đã cố gắng rất nhiều, nhưng kết quả vô cùng thê thảm đã thấy cái chết của chồng. Cô cũng bị cảnh sát kết án một cách sơ sài, bị cho là tự dừng cuộc chơi. Cảm thấy bản thân bất lực khi đứng trước quyền thế và cho dù cô van xin bằng cách nào, gào thét cỡ nào. Và chắc rồi, chẳng một ai đồng cảm và lắng nghe những tiếng lòng ấy của cô. Đây chính là sự khinh rẻ mạng sống con người của tầng lớp có tiền có quyền. Cô chĩa mũi dùi về phía chủ tịch Chon. Chea ở bên cạnh cũng ra mặt làm chứng, đồng thời thẳng thắn thừa nhận vai trò của mình trong hàng loạt sự kiện đã xảy ra. Hơn nữa, cô ta cũng thẳng thắn nói trước kia mình không tài nào đồng cảm với sự bất lực và tuyệt vọng của Ji Hyun sau khi mất người thân thuộc nhất, và mãi đến khi Su Ho qua đời một cách đầy bi thương dưới lòng sâu biển cả, thì cô ta mới cảm nhận được điều đó. Vừa nói xong, Chea không chút do dự quỳ xuống trước mặt Ji Hyun nói lời xin lỗi với cô. Ji Hyun quay sang nhìn chủ tịch Chon, thế nhưng chủ tịch Chon vẫn từ chối thừa nhận sai lầm của mình. Ông ta hống hách xoay người rời đi trong tiếng phê phán đông đảo của bàn dân thiên hạ. Tuy nhiên, dưới sự kháng nghị mãnh liệt của những người dân đầy chính nghĩa, chẳng mấy chốc chủ tịch Chon đã bị cảnh sát áp giải. Ji Hyun cứ nghĩ rằng lần này có video làm bằng chứng thì sẽ dễ dàng kết tội chủ tịch Chon. Không ngờ giám đốc Nam viện cớ Ji Hyun và Min Seok đã từng là người yêu và yêu cầu Ji Hyun chứng minh tính chân thật của đoạn video đó. Nói mục đích của họ chính là để lừa 10 tỷ won, hơn nữa Min Seok còn cũng tiền bỏ trốn rồi. Và đúng lúc cần chính nghĩa nhất thì Min Seok đã cầm tấm séc 10 tỷ won xuất hiện trên tòa án. Anh ta chủ động ra tòa làm chứng và nói hết chân tướng của vụ việc mà mình biết trước tòa. Chea cũng có mặt trên tòa. Cô ta chủ động thừa nhận sự thật mình đã đánh em gái Ji Hyun. Nhưng khi quan tòa nói đến chuyện cô ta đã phóng hỏa thiêu cháy trại tạm giam để mưu sát Kang In Bell, lúc này mọi người mới biết đó thật ra chỉ là hành vi che mắt báo chí và cảnh sát. Thực chất Kang In Bell vẫn chưa chết, sau đó cảnh sát bắt giữ Kang In Bell vẫn đang sống nhăn răng. Đối mặt với vô số bằng chứng xác thực, chủ tịch Chon lúc này không tài nào chống chế được nữa. Thông qua phán quyết của tòa án, chủ tịch Chon, giám đốc Nam, Min Seok và Kang In Bell đều nhận được sự trừng phạt xứng đáng. Chea bởi vì không thể chứng minh mình là người trực tiếp dẫn đến cái chết của em gái Ji Hyun nên được xử trắng án. Dù sao cô ấy cũng đã hối lỗi trước những sai lầm vô tình của mình. Cái thiện lúc này cũng đã tìm thấy ánh sáng ở cuối đường hầm tăm tối. Ji Hyun mở lá thư mà Su Ho viết cho mình hồi còn sống. Cứ thế cảnh tượng tươi đẹp nhất của hai người dường như hiện lên trước mắt của cô ấy. Nước mắt cô rơi, trò chơi kết thúc và có lẽ mãi đến thời khắc này Ji Hyun mới thật sự coi Su Ho là chồng mình, là người yêu thương cô nhất. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.